Hi, and welcome to DCI Advanced Level 1. Xin chào mừng các bạn đến quay trở lại với lại khóa học design cấp độ 1 nâng cao. Today, I want to give you the most powerful tool in the entire DCIG system. Hôm nay tôi sẽ cung cấp cho các bạn một cái công cụ quyền năng nhất của trong toàn bộ hệ thống DCI toàn cầu. This tool will help you completely dissolve any problem. Và công cụ này sẽ giúp bạn giải quyết hoàn toàn ở mọi vấn đề, while simultaneously planting seeds và trong lúc mình vẫn đang gieo hạt liên tục đồng thời, to only have masterpieces in your life. thì để mà không chỉ mà có được cái kiệt tác trong cuộc đời của bạn. I won't lie, today's life tool is pretty cool. I really like it. Thì tôi rất là thích cái công cụ của ngày hôm nay, nó rất là tuyệt vời. We've reached life tool number 5. Chúng ta đã đến cái công cụ cuộc sống số 5. It's called emptiness solution. Nó được gọi là giải pháp tính không. This solving problems. Mà nó là cái giải quyết vấn đề này á. I'm Seiji. Tôi là Seiji. And I'm very happy to be with you guys today. Tôi rất là vui khi được có mặt với các bạn ngày hôm nay. I have the pleasure to be the DCIG and SAM Executive Vice President. Và tôi rất là vui được trở thành là Phó Chủ tịch điều hành của DCI toàn cầu và trường SCAM. And I want to tell you a little bit about emptiness solutions. Và tôi muốn chia sẻ với các bạn một chút về giải pháp tính không. For those of you who don't know, Diamond Carter Institute Global, với những bạn mà chưa biết về công ty DCI toàn cầu, we teach people the seed system. Chúng tôi dạy mọi người về hệ thống gieo hạt. So that we can all get what we want by giving it to others first. Thì chúng ta mình có thể có được những gì mình muốn bằng cách mình cho người khác trước. The second company is called Sedona College of International Management. Công ty thứ hai là trường Đại học Quản lý Quốc tế Sedona. And then we train people to teach the DCIG principles. Và chúng tôi đào tạo mọi người cách giảng dạy về những nguyên tắc của DCIG. And today we have a very exciting tool. Hôm nay chúng ta có một cái công cụ rất thú vị. That will allow us to go deeper on our seed system mastery. Nó cho phép chúng ta tìm hiểu sâu hơn về khả năng thành thạo hệ thống gieo hạt của mình. Last year we finished the 12 foundation levels of DCI. Năm ngoái chúng tôi đã kết thúc 12 cấp độ cơ bản và nền tảng của DCI. And as you know, this is our very first advanced level course. Và các bạn biết môn thì cái khóa học này là cái khóa học đầu tiên trong cái chuỗi cấp độ nâng cao. Okay, so I wanted to start by giving you a little overview or where we are. Bây giờ tôi muốn cho các bạn biết một cái tổng quát về chúng ta đang ở đâu trong cấp độ này. As you guys know, this level is divided in 3 parts. Và các bạn biết là trong cái cấp độ này nó được chia làm 3 phần. We have techniques. Chúng ta có kỹ thuật. Techniques for problem solving. Kỹ thuật để giải quyết vấn đề. We have attitudes. Chúng ta có thái độ. And then we have masterpieces. Và chúng ta có kiệt tác. So on day 1, you should have seen Life Tool 1. Vào ngày đầu tiên, bạn đã học công cụ cuộc sống số 1. That gives you an overview of the level. Nó cho bạn cái nhìn tổng quan về cấp độ nâng cao này. Life Tool 2. Và công cụ cuộc sống số 2. That talks about Einstein's entropy. Nói về cái lý thuyết hỗn loạn, thuyết hỗn mang của Einstein. Then we also have Life Tool 3. Và sau đó là công cụ cuộc sống số 3 vào ngày 1 á. That talks about the 3 types of problems, the 3 sources of trouble.
là nói về ba cái loại vấn đề, tức là ba cái nguồn của rắc rối, nguồn gốc của rắc rối. Then on the second day, we're still in techniques. Và trong ngày thứ hai thì chúng ta vẫn đang ở trong cái phần kỹ thuật. And we start with the three types of solutions. Và chúng ta bắt đầu với lại ba cái giải pháp, ba loại giải pháp. Actually, in Life to 4, we see the first two. Và trong công cụ cuộc sống số 4 thì chúng ta học hai cái đầu tiên. And in this Life to 5, we see the third solution. Và trong công cụ cuộc sống số 5 này chúng ta sẽ học cái giải pháp thứ ba. The ultimate solution. Đó là cái giải pháp tối hậu. And then we have Life Tool 6. Và sau đó là công cụ cuộc sống số 6. Which is the last Life Tool of this day. Và nó là cái công cụ cuối cùng của cái ngày hôm nay. And it's a really cool life tool where we see all the classifications of everything in the universe. Thì lúc đấy là một công cụ đó rất là tuyệt vời. Ở đây là cái lúc mà chúng ta có thể nhìn thấy tất cả những cái sự phân loại của mọi thứ trong vũ trụ. Anyway, so the attitude part of the life tools, it's life tools 7 to 10. Phần thái độ thì bao gồm các công cụ cuộc sống từ 7 đến 10. Which are divided between tomorrow and next weekend, the first day of the next weekend. Mà nó được chia ra trong cái ngày mai ấy bông, và tức là cái tuần sau của các bạn. Cái ngày đầu and tiên then của tuần finally, sau. on the last day of the second weekend, và cuối cùng vào cái ngày cuối cùng của cái tuần lễ thứ hai we will go into how to transform problems into masterpieces. Thì chúng ta sẽ học cái cách mà chúng ta chuyển hóa vấn đề thành những cái kiệt tác. So that's just if we're trying to see all the life tools and how they fit into these three parts. Nếu chúng ta cảm nhận cái hình ảnh của tất cả các công cụ cuộc sống và cách các công cụ đã được xếp vào ba phần này. And I will tell you, in this level we use a lot of lists. Và tôi cho các bạn biết là trong cấp độ này chúng tôi sử dụng rất là nhiều danh sách. And it's easy to get lost in them. I know I did when I first read the manual. Và nó dễ làm cho mình cảm thấy bối rối giữa các danh sách này. Tôi đã bị điều đó khi lần đầu tiên tôi đọc tài liệu. That's why I did this classification of the life tools. Đó là lý do tại sao mà tôi phải phân loại các công cụ cuộc sống như thế này. Jim, can you give me the next slide, please? So another way that we can classify the life tools is by something called the four truths. Một cái cách khác mà chúng ta có thể phân loại các công cụ cuộc sống bằng cách là mình dùng bốn cái sự thật. And life tool 2 tells us about the first truth. Thì cái công cụ cuộc sống mà số 2 nó nói chúng ta về cái sự thật đầu tiên. That things are meant to eventually decompose and cease to exist. Thì ở mọi thứ rồi cuối cùng là nó cũng sẽ bị tan rã và nó chấm dứt cái sự tồn tại. Then in life tool number 3 we see the second truth. Thì ở trong cái công cụ cuộc sống số 3 đó chúng ta sẽ thấy được nằm trong cái sự The thật sources thứ hai, of trouble. nguồn gốc của rắc rối hay là nguyên nhân của rắc rối. And we remember they were divided in these three, right? Apparent, real, and real source. Và chúng ta nhớ là nguồn gốc nó lại chia thành 3 loại đúng không? Nguồn gốc rõ ràng là nguồn gốc thật và nguồn gốc thực sự. Then in life tool 4, we start talking about the third and fourth truths. Và trong công cụ cuộc sống số 4, chúng ta bắt đầu nói về cái sự thật thứ 3 và thứ 4. As you remember, third truth is there's a way to shut down the source. Sự thật thứ 3 nói về cái cách để chấm dứt nguồn gốc của vấn đề. Sorry, there's a shutting down of the source. Xin lỗi, sự thật thứ 3 là nói về cái việc chấm dứt nguồn gốc của vấn đề. And the fourth truth is learning the techniques to shut down the source. Sự thật thứ 4 là chúng ta học cái kỹ thuật để chấm dứt cái nguồn gốc của vấn đề. And this we saw in life tool 4, right? Và ở đây chúng ta đang học ở trong cái
mình nhìn thấy trong cái công cụ cuộc sống We này learn about the apparent sources and how we use conventional solutions. Thì chúng ta đã học về những cái nguồn gốc rõ ràng mà mình nhìn thấy của vấn đề á, và sau đó mình học những cái giải pháp thông thường. We have the real sources and how we use a conventional plus seed solution. Và rồi khi mà chúng ta bắt đầu học về cái nguồn gốc thực sự của vấn đề và chúng ta học về những cái giải pháp về hạt giống, dùng cái giải pháp thông thường cộng với giải pháp hạt giống. And today in Life Tool 5 we're going to go into the real source. Hôm nay trong công cụ cuộc sống số 5 chúng ta sẽ học đến cái phần nguồn gốc thực sự của vấn đề. In this, Life Tool will talk about the ultimate solution. Và trong công cụ này chúng ta sẽ nói về cái giải pháp tối hậu. By the way, this is for the people in the audience that really want to go deeper. Thì nhân tiện thì cái phần giải thích này nó dành cho những khán giả mà chúng ta thực sự muốn đi sâu hơn. If you don't understand what this is, don't worry. This is just a quick review of these different lists that we have throughout the level. Thì nếu bạn không có hiểu đây là gì thì cũng đừng có lo lắng, bởi vì đây là cái phần ôn nhanh về những cái phần khác nhau, 3 phần khác nhau mà chúng ta sẽ đi qua trong cái cấp độ này. You'll see another list that it's spread through the level. Chúng ta sẽ thấy một cái danh sách khác mà nó đi xuyên suốt cả cái cấp độ. And actually, this is called the three principal paths. Thì ở cái này nó được gọi là 3 cái con đường chính. And actually, these three relate to the previous four. Thì 3 cái con đường chính này nó lại liên quan đến 4 cái sự thật trước đó. And it actually also relates to the three main classifications of the level. Thì nó thực tế cũng là nó liên quan đến cái sự phân loại về 3 cái phân loại chính ở trong cái cấp So I này. invite you to think about these connections on your own. It's a very cool exercise. Và thực sự tôi muốn mời các bạn là hãy nghĩ đến những cái sự liên kết này hay sự kết nối này, tự mình hãy nghĩ đến điều đó, nó là bài tập rất là tuyệt vời. First path we saw in Life Tool 2. Cái con đường đầu tiên là chúng ta sẽ thấy ở trong công cụ cuộc sống số 2. Because things falls apart. Bởi vì mọi thứ nó sẽ tan rã. Then we get this attitude saying, this has gone long enough. Thì chúng ta sẽ có một cái thái độ mà nó nói rằng là cái chuyện này nó kéo dài như vậy là đủ lâu rồi. The classical name is renunciation. Thì cái tên cổ điển của nó được gọi là sự từ bỏ. The second path is what we call in DCI the peacock warrior attitude. Và con đường thứ hai là cái chúng ta gọi là trong DCI gọi là thái độ của chiến binh công. And you will learn about this in later life tools, which are really, really cool. Thì chúng ta sẽ học cái phần này ở trong những công cụ cuộc sống tiếp theo, nó rất là tuyệt vời. My favorite one is number 10, which is eating up the problems with joy. It's a really cool one. Thì cái phần mà yêu thích nhất của tôi là cái số 10, bởi vì con công nó ăn những cái vấn đề với niềm vui, điều đó nó thực sự tuyệt vời. Anyway, so the third path is about how we perceive different people in history have perceived reality. Thì cái con đường thứ 3 là cái cách mà những cái người khác nhau trong lịch sử nhận thức cái thực tế như thế nào. The traditional name, correct worldview. Thì cái tên truyền thống của nó được gọi là thế giới quan đúng đắn. Understanding that things come from seeds. Là cái sự hiểu biết về mọi thứ đến từ hạt giống. Now the reason why I went through these different lists. Lý do tại sao mà tôi đi qua những cái danh sách khác nhau này is to tell you about this life tool. Là để giải thích cho các bạn về giới thiệu cho các bạn về công cụ cuộc sống này. This life tool is on the technique part. Công cụ cuộc sống này nó nằm ở trong cái phần về kỹ thuật. It's also the third path of understanding reality. Và đó cũng là con đường thứ 3 để hiểu được cái thực tế, thực tại. And the fourth truth of learning the technique to shut down the source. Và cái sự thật thứ tư về việc mình học về cái kỹ thuật để mà mình chấm dứt cái nguồn gốc của rắc rối.
So remember we started talking about problems, right? Thì hãy nhớ là chúng ta đã bắt đầu nói về cái vấn đề rồi, đúng không? We have the apparent source of the trouble. Chúng ta có cái nguồn gốc rõ ràng của những cái rắc rối. For example, a big problem that happened in my life was 2020 and everything around COVID. Thì ví dụ như là cái vấn đề lớn nhất mà xảy ra trong cuộc đời của tôi là vào năm 2020 là mọi thứ nó liên quan đến Covid. Apparent source, this virus that started in Wuhan. Thì cái nguồn gốc rõ ràng mà mình nhìn thấy được đó chính là do cái con virus nó bắt đầu nó xảy ra. Real source, the seed. Còn cái nguồn gốc thực sự là liên quan đến hạt giống. And then the real source, which is this is unique to my advanced level 1. Và cái nguồn gốc thật sự của cái vấn đề ở bên là nó là độc nhất cho cái design cấp độ 1. The emptiness source. Đó là cái nguồn gốc về tính không. So the very first step of this life tool is avoid using the wrong tools to solve the problems. Và cái bước đầu tiên của công cụ cuộc sống này là mình tránh cái việc mà sử dụng những công cụ sai để giải quyết vấn đề. And the first step is ask a master. Thì cái bước đầu tiên là mình phải đi hỏi những bậc thầy. Like I was saying, for me, this is probably one of the biggest challenges I've had. Thì giống như là tôi đã nói, thì có lẽ đây là một trong những thách thức mà lớn nhất mà tôi có. Within 3 months in the middle of 2020, thì ở trong 3 cái tháng mà đầu tiên ở 3 cái tháng giữa năm 2020 had a full-on world pandemic. Thì chúng tôi có một cái nó xảy ra một cái sự đại dịch trên toàn cầu. The two main VPs of our company left. Hai cái người quan trọng nhất của công ty của chúng tôi rời đi. We had to change our format to online trainings. Chúng tôi phải thay đổi cái hình thức của chúng tôi là sang đào tạo trực tuyến. And my wife and I were expecting our beautiful child Maitri. Vợ tôi và tôi thì chúng tôi chờ đợi cái đứa con xinh đẹp của chúng tôi ra đời là Maitri. So talking about solutions in terms of the tech side. Nói về giải pháp về mặt công nghệ We could go for the easy one. Thì chúng tôi có thể là chọn cái dễ dàng. You know, using a laptop with a good webcam. Ví dụ như là sử dụng cái máy tính xách tay có một cái webcam tốt. A light that I bought off Amazon. Về ánh sáng thì mua một cái bóng đèn từ Amazon. And a Blue Yeti mic. Âm thanh thì mua một cái micro Blue Yeti. Blue Yeti is a brand, by the way. Blue Yeti nó là một thương hiệu. But this is DCI, right? If DCI is a project that gives me the deepest sense of purpose. Nhưng đây là DCI phải không ạ? Nếu dự án của DCI cho tôi một cái ý nghĩa sâu sắc nhất về cái mục đích, I should give it the best I have at my disposal. Thì tôi nên cung cấp những gì tốt nhất mà tôi có. So I needed to find the best tool. Thành ra là tôi cần phải tìm những cái công cụ tốt nhất. In order to do that, I asked the masters that I knew. Thì để mà có thể làm được việc này, tôi đã hỏi những cái bậc thầy về những cái công cụ. Hey Jim, can you put the next slide? So for sound and production. Thì về cái vấn đề mà liên quan đến cái âm thanh, hệ thống âm thanh trong chương trình. Scott helped me. He gave me an extensive training while I was working with him. Thì thầy Scott đã giúp tôi một cái huấn luyện cho tôi về cái. This is a video of our studio right now. Đây là cái video về cái phòng thu của chúng tôi hiện tại. I had a friend that is a professional videographer, a movie director. Thì tôi có một người bạn là một cái người quay phim chuyên nghiệp, anh ấy là một giám đốc phim, sản xuất phim. Who helped us do all this beautiful lighting and get the green screen, all of that perfectly. Thì anh ấy đã giúp chúng tôi thiết lập cái hệ thống ánh sáng và cái màn xanh một cách rất là hoàn hảo.
And I also needed to learn how to use different cameras, all these sources to present it to you guys. Và chúng tôi cũng học cái cách mà làm sao để sử dụng những cái camera khác nhau để mà thuyết trình cho các bạn, trình bày cho các bạn. So I went to the best person that I knew that did this. Next slide, Jim. Và tôi đã đi gặp một cái người mà giỏi nhất mà tôi biết về trong cái phần này. This is our switching system at the studio. Đây là cái hệ thống chuyển đổi tại cái phòng thu của chúng tôi. And there's our TriCaster master, our video switching master, Jim Shalifu. Đó là bậc thầy TriCaster, bậc thầy chuyển đổi video Jim Shalifu của chúng tôi. And of course, we also had to deal with networking problems, so we had another expert from that. Tất nhiên chúng tôi cũng phải giải quyết các vấn đề về mạng. Chúng tôi cũng có một chuyên gia khác về mạng, hệ thống mạng. So this was how to find the best tool. Thì đây là cái cách là chúng ta tìm thấy những công cụ tốt nhất. But as you guys know, a real solution cannot be without a seed. Nhưng các bạn cũng đã biết là một giải pháp thực sự thì không thể nào thiếu hạt giống được. Thankfully, we have the best master of seed planting, Geshe Michael. Rất may là chúng tôi có bậc thầy giỏi nhất về gieo hạt, Geshe Michael. And also really good karmic partners. Và cũng có những đối tác nghiệp tốt. For example, helping Tim with some tech stuff for ACI. Ví dụ như là trợ giúp đội ACI một số công nghệ. Or helping JB shoot some videos for Asian Legacy Library. Hoặc là giúp thầy John Brady quay một số cái video cho Thư viện Di sản châu Á. Or lending equipment to Connie and YSI. Hoặc là cho cô Connie và Viện Nghiên cứu Yoga mượn một số thiết bị. So this is nothing new, right? This is what we have all learned in DCI. Điều này không có gì mới đúng không? Đây là những gì mà chúng ta đã học được trong DCI. You want something and you apply the seed, and that's the best solution that you can find. Bạn muốn điều gì đó và bạn áp dụng hạt giống, và đó là giải pháp tốt nhất mà bạn có thể tìm thấy. You do all these conventional seeds, you get all this equipment, but you make sure that you have the seed. Thì mình có thể là làm tất cả những cái giải pháp gọi là thông thường và mình có đầy đủ những cái thiết bị mình cần, nhưng mà hãy đảm bảo rằng mình phải có hạt giống để nó vận hành, để nó có tác dụng. The example in the manual is about depression and sadness of some kind. Thì một cái ví dụ trong tài liệu là nói về cái việc trầm cảm và cái nỗi buồn nào đó. And I'm glad that we included that because this is something that is very common, unfortunately very common. Và tôi rất là vui khi mà chúng tôi đưa tất cả những cái điều này vào, bởi vì đây là những cái mà nó đang khá là phổ biến, không hay là nó khá là phổ biến. And of course there's different levels, right? Và dĩ nhiên nó có những cấp độ khác nhau, đúng không? It can be from feeling down a couple of hours during the day. Nó có thể là một cái cảm giác nó trầm xuống trong vài giờ trong ngày. Feeling helpless during some part of the day as well. Hoặc là mình có cái cảm giác là rất là vô dụng ở trong một phần nào đó trong ngày chẳng hạn. Or not being able to get out of bed sometimes. Hoặc là mình không thể nào ra khỏi giường được, đôi khi là như thế. So what would be the three types of solutions? Như vậy thì ba cái loại giải pháp đó là gì? First one, conventional, take a bottle of medicine. Cái đầu tiên đó là giải pháp thông thường, tức là mình có thể uống thuốc gì đấy. The best tool, conventional and seeds. Still take the bottle of medicine. Công cụ tốt nhất là cách thông thường kết hợp với hạt giống, vẫn cầm trái thuốc. But as you're grabbing the bottle, và khi mà mình bắt đầu cầm cái ly nước á, you think of the last time you tried to cheer up a friend. Thì mình hãy nhớ lại lần trước đây mình đã từng làm cho bạn bè mình nó vui vẻ trở lại á.
cái lần cuối cùng á, And then you take the medicine. và sau đó mình hãy uống thuốc. And this is the best tool we can get. Đây là cái công cụ tốt nhất mà mình có thể có được. But Nhưng mà this is advanced level. đây là cấp độ nâng cao. What if there was a way to go a lot deeper? Chuyện gì sẽ xảy ra nếu như có một cái cách nào đó để mà chúng ta đi sâu hơn? Not just a lot deeper, but the deepest we can go. Nó không chỉ là sâu hơn mà là cái sâu nhất mà chúng ta có thể học được, thực We hành would được. need the ultimate tool Chúng ta sẽ cần một công cụ tối hậu that would help us to completely destroy the problem. để mà nó giúp chúng ta là phá hủy hoàn toàn cái vấn đề. So you might be thinking to yourself, how can there be a better than seed solution? This is DCI we're talking. Thì có lẽ là bạn đang tự nghĩ là làm thế nào để mà có một cái mà nó tốt hơn cả cái giải pháp hạt giống. Không biết bà CC đang nói gì nữa. But you guys are ready, this advanced level. Nhưng mà các bạn đã sẵn sàng rồi. Đây là cấp độ nâng cao. And this is combining the seed with an emptiness solution. Và ở trong cái phần này chúng ta sẽ kết hợp hạt giống với lại giải pháp tính không. So to understand this a little bit, let's take a little detour to the third of the principal paths. Thì để có thể hiểu được cái điều này chúng ta phải cần một cái quay lại một chút xíu ở cái phần con đường chính thứ ba. And we say, next one. And we say that there's two different things to this correct worldview. Thì chúng ta nói rằng nó có hai cái điều khác nhau về liên quan đến cái thế giới quan đúng đắn. The two sides of the coin. Tức là có hai mặt của cái đồng tiền. Actually, this is a pretty good example. One is a positive side. Một mặt đây là cái ví dụ tốt ha, đây là một mặt là mặt tích cực. We have the light coming out. Và chúng ta có ánh sáng nó lóe lên. And you have the negative side. Và cái mặt tiêu cực. That deals with negative or emptiness. Thì nó liên quan đến cái sự tiêu cực hoặc là về tính không. So traditionally, this is known as dependence and emptiness. Thì ở truyền thống thì người ta nói đây là duyên khởi và tính không. And it just means that to everything, there's two principles that are true. Thì điều này có nghĩa rằng mọi thứ thì nó có hai cái nguyên tắc mà nó là đúng. Everything comes from seeds. Mọi thứ nó đến từ hạt giống. And the negative side is that things are not there. Và cái mặt tiêu cực là mọi thứ không có ở đó. Like we see in the Dhammapada Sutra, this requires further explanation. Thì giống như chúng ta nói là trong cái kinh Năng Đoạn Kim Cương thì nó đòi hỏi cái sự giải thích xa hơn. There is nothing there that doesn't come from seeds. Là không có gì ở đó mà nó không đến từ hạt giống. Meaning that in everything, if you take the seeds, there should be nothing there. Có nghĩa là trong tất cả mọi thứ, nếu bạn lấy hạt giống đi thì sẽ không có gì ở đó cả. Now, why is this important to know? Thì tại sao mà biết cái việc này nó lại quan trọng? If we want to learn how to master our seeds, thì nếu chúng ta học cái cách mà mình tinh thông về hạt giống, we need to know how things are there. thì mình cần phải biết là làm thế nào mà mọi thứ nó lại tồn tại ở bên ngoài như vậy. And in which sense they are not there. Và ở trong cái nghĩa nào mà nó không tồn tại ở đó. So this is how we get to this emptiness solution. Thì đây là lúc mà chúng ta sẽ bắt đầu đi đến cần đến cái giải pháp gọi là tính không. And this is a very, very important principle here. This is how we get to this emptiness solution. Thì đây là lúc mà chúng ta sẽ bắt đầu đi đến cần đến cái giải pháp gọi là tính không. And this, và nó có một cái nguyên tắc rất rất quan trọng ở đây. There's a direct correlation. Nó có một cái mối tương quan trực tiếp Between how much we misunderstand reality.
Đó là cái việc mà chúng ta đã hiểu lầm cái thực tế bao nhiêu and how our negative emotions grow. và cái cảm xúc tiêu cực của chúng ta nó phát triển như thế nào. And it also works the other way. Negative emotions also create more misunderstanding. Nó dĩ nhiên nó cũng có cái tác dụng, nó cũng vận hành theo một cách khác, đúng không? Những cái cảm xúc tiêu cực nó sẽ tạo ra thêm nhiều cái sự thiếu hiểu biết, sự hiểu lầm. Simply because the more we are in a negative emotion, the less we remember about seeds. Bởi vì khi mà chúng ta càng ở trong cái cảm xúc tiêu cực thì chúng ta càng ít nhớ về cái hạt giống hơn. And I think we've all witnessed that in our lives. Mà tôi nghĩ rằng tất cả chúng ta đều chứng kiến trong cuộc đời của mình. I find at least Tôi đã tìm ra được cái danh sách đó. the more my mind is in misunderstanding how things work, Tâm trí của tôi mà càng hiểu sai về cái cách mà mọi thứ mà vận the hành, bigger the problem and the bigger the negative emotion. thì những cái vấn đề và những cái cảm xúc nó tiêu cực nó sẽ càng nhiều hơn. For example, any decision that I've made, Ví dụ mỗi một cái quyết định mà tôi ra đó, when I'm jealous, feeling angry or competitive, khi mà tôi ganh tị nè, khi tôi giận dữ nè, khi tôi háo thắng nè, or when I'm sad or feeling overwhelmed, hoặc là khi mà tôi buồn bã, khi mà tôi cảm thấy mình bị gọi là choáng ngợp, most of those decisions I have regretted later. thì phần lớn những cái quyết định mà tôi ra sau đó là tôi sẽ hối hận về điều đó. I mean, I think we can all relate to that, right? Và tôi nghĩ rằng tất cả chúng ta đều có thấy là nó có cái sự liên hệ với mình, đúng không? So the way that I like to imagine it is we are in our day-to-day life. Và cái cách mà tôi muốn hình dung đó là trong cái cuộc sống hàng ngày của mình đó. And suddenly we have a seed that projects the problem. Và rồi mình thấy là cái hạt giống đó, nó phản chiếu nó phóng chiếu ra cái vấn đề. We have also another thing that projects it as something that is outside. Và chúng ta thấy rằng nó cũng có những cái thứ khác nó phóng chiếu ra một cái gì đó ở bên ngoài. Another seed that projects misunderstanding that the thing is outside. Hoặc là những cái hạt giống mà nó phóng chiếu ra cái sự thiếu hiểu biết, sự không hiểu biết về mọi thứ ở bên ngoài. By itself. Tự chính nó. And then most often a seed of a negative emotion popping out. Và phần lớn nó là những cái hạt giống về những cái hạt cảm xúc tiêu cực và nó bùng nổ ra, nó nở ra. And often a seed of a conventional solution. Và rồi chúng ta có những cái hạt giống cho những cái giải pháp thông thường. Which at their best work only sometimes. Và đôi khi nó cũng có tác dụng, đôi khi có tác dụng. And at their worst, they hurt people. Và trong một cái cách khác thì nó lại làm tổn thương mọi người. Including us and the people that we interact with. Thì nó bao gồm cả chúng ta và những người khác, những người mà chúng ta tương tác cùng. This is kind of pretty sad. Thì đây là một cái điều gì đó nó khá là buồn. To be honest, it seems to be the most deep-rooted problem in humanity. Thì trung thực mà nói, đây là những cái vấn đề mà có nguồn gốc sâu nhất ở trong cái con người. Not just us, animals, even the microscopic amoebas. Thì nó không chỉ chúng ta mà còn động vật nữa, thậm chí là những cái con vi sinh nhỏ nữa. This is a problem we've all been dealing with for a long time. Đây là cái vấn đề mà chúng ta đã gặp phải trong một cái thời gian rất là dài rồi. This is why this ultimate solution is so important. Chính vì vậy mà đó là lý do tại sao mà cái giải pháp tối hậu lại quan trọng đến như vậy. It solves the biggest problem we've ever had. Bởi vì nó giải quyết tất cả những vấn đề lớn nhất mà chúng ta từng có. And it takes some time, right? Và nó đòi hỏi cần phải có thời gian, đúng không? It takes clear thinking. Nó cần có một cái suy nghĩ rõ ràng. Because we have learned about the pen or the two husbands.
Bởi vì chúng ta đã học về cái book về câu chuyện hai người chồng. That if everything comes from seeds, Là mọi thứ nó đến từ hạt giống. the problem we thought was there Cái vấn đề mà chúng ta nghĩ rằng nó đang ở bên ngoài á, nó đang ở đó, was never there at all. thì nó chưa bao giờ ở đó cả. There's no problem. Không có vấn đề. And that's how we dissolve the problem. Thì đó là cái cách mà chúng ta giải quyết vấn đề. There's something that Geshe Michael says in this manual that I really like. Và có một cái điều mà Geshe Michael đã nói trong cái tài liệu mà tôi thật sự thích. There's a very special power of this dissolution process. Thì nó có một cái sức mạnh đặc biệt để mà làm tan trong cái của cái việc mà làm tan cái vấn đề đi. Because it makes you realize that the problem was never there. It just ceases to exist. Và nó giúp chúng ta nhận ra rằng vấn đề nó chưa bao giờ ở đó và nó chấm dứt cái sự tồn tại. The problem as we know it, right? As something that is out there and from its own side is hurting us. Và chúng ta biết là cái vấn đề mà nó làm cái gì đó nó bên ngoài và nó là về phía nó, đó là nó đang làm tổn thương mình. So this is, like I said, a very, very important solution. Và như tôi đã nói thì đây là một giải pháp nó rất rất quan trọng. We combine the seed with this understanding of emptiness. Chúng ta kết hợp hạt giống với sự hiểu biết về tính không. And I know we've talked about this in the past in the foundational levels of DCI. Và tôi biết rằng chúng ta đã nói về điều này trong quá khứ, trong những cái cấp độ nền tảng của DCI. But the main focus of this life tool nhưng mà cái sự tập trung và chính của cái công cụ cuộc sống này is concentrating on the emptiness part of the solution. Là mình tập trung vào cái phần tính không của cái giải pháp. There's not even a little bit of the problem that comes from its own side. Thậm chí là nó không có một chút cái vấn đề nào mà nó đến từ phía chính nó cả. So that problem we thought we had, the way we had it, và những cái vấn đề mà chúng ta nghĩ là mình có đó, hay là cái cách mà mình có cái vấn đề đó, there's not a little bit of it that it's there. Không có một chút xíu nào mà nó tồn tại bên ngoài cả, ở ngoài cả. Anyway, how can we put this in real life? Thì làm thế nào để chúng ta đưa cái sự hiểu biết này vào trong cái cuộc sống thực của chúng ta? So in the manual, you'll see that then we jump into dissolving a financial problem. Thì ở trong tài liệu chúng ta sẽ thấy là mình có đưa vào cái việc mà giải quyết các vấn đề tài chính. So for example, in my case, like I told you, my son Maitri was born in times of COVID. Ví dụ như là trong cái trường hợp của tôi, như tôi đã kể cho các bạn nghe về đứa con trai của tôi được sinh ra trong cái giai đoạn Covid. In one of the countries that had in the country that had the highest numbers of infections and deaths. Trong khi đó nên chúng tôi đang ở cái nước Mỹ, là cái nước là có cái số lượng mà người mà bị nhiễm là cao nhất thế giới. So the big problem for me is that until now, and he's already 10 months. Và vấn đề lớn của tôi ở đây là cho đến bây giờ thằng bé nó được 10 tháng rồi. And none of my or Noor's family have been able to actually meet him in person. Và lúc tôi và cả gia đình của tôi là cũng thực sự là How's this a financial problem? Thì như tôi nói đó, đây là vấn đề tài chính. So since we cannot go to them, bởi vì chúng tôi không thể đi thăm gia đình được, họ hàng được, then the solution would be I want to bring them here. thì cái giải pháp là tôi muốn đưa họ đến đây. But I have a big family. Tôi có một gia đình rất là lớn, rất đông người. On the side of my dad, for example, were 52 cousins. Bởi vì phía tôi phía cha của tôi thôi là 52 anh chị em họ. If you add all the parents, it makes around 70 people.
Thì nếu mà mình cộng thêm các cha mẹ vô, các phụ huynh vô thì khoảng 70 người. Another 10 people from my mom's side. Và khoảng 10 người từ phía gia đình bên mẹ của tôi, bên ngoại. Plus the core 7 people of my family. Cộng với lại 7 người chính trong gia đình của tôi. That's a total of 87 people. Như vậy là tổng cộng nó sẽ là 87 người. I also have close friends. Và còn bạn bè thân nữa. So really what it would be super nice is to get 100, with those friends, let's say it's 100 people. Thì nếu mà cộng thêm những người bạn bè thân nữa vô thì nó sẽ rất là siêu tuyệt luôn, là khoảng 100 người. I don't have enough money to fly 100 people to stay on a 10-day trip. Và thật sự luôn là chúng tôi không có đủ tiền để mà đưa 100 người ôm lên qua đây trong cái chuyến đi 10 ngày được. By my calculation, a rough estimation. Và cái sự tính toán của tôi thì con số mà ước tính nó khoảng là be about $50,000 to fly them. Nó khoảng là mất 50.000 đô để đưa họ qua đây. 100,000 to pay for their hotels. Khoảng 100.000 để trả cho tiền khách sạn. About 90,000 for the food. 90.000 đô cho cái tiền thực phẩm. So close to 240,000 to pay for the whole stay. Thì như vậy tổng cộng nó khoảng chừng là 240.000 đô trả cho tất cả mọi thứ. That's a problem. Thì đó là vấn đề. I mean, no, to be fair, this is not a big problem. Nhưng mà công bằng mà nói thì đây cũng không phải là một vấn đề lớn. But we want, our objective on this level is to completely get rid of any limitations. Bởi vì chúng ta muốn là cái mục tiêu của chúng ta trong cái cấp độ này là mình muốn thoát khỏi tất cả mọi giới hạn hoàn toàn. It's true that if I had the right seeds, I could no problem bring them all in. I know I have some friends that could easily do that. Thì có một cái sự thật đúng là nếu tôi có đủ cái hạt giống, tôi có hạt giống đúng thì là nó không thành vấn đề. Tôi có thể mang họ qua, và thậm chí sẽ có những người bạn họ có thể tự mình trang trải cái điều đó dễ dàng. What would be a conventional solution? Như vậy thì cái giải pháp thông thường đó sẽ là gì? Get a loan. Là mình hãy đi vay. That works sometimes. Cái này thì đôi khi nó có tác dụng. Typical DCI solution would be, still do the conventional solution, but use the seed. Thì chúng ta có thể là mình thử cái giải pháp thông thường nhưng mà vẫn phải sử dụng đến hạt giống. For example, calling my mom to see if she needs help with her expenses. Ví dụ như có thể mình cứ gọi điện thoại cho mẹ của tôi để hỏi xem bà có cần cái sự giúp đỡ về mặt chi tiêu hay không. But we're advanced DCI geniuses. Nhưng mà chúng ta đã là thần đồng của DCI nâng cao. We want the real source. Thì chúng ta mong muốn có một cái nguồn thật sự, muốn cái nguồn thật sự. And the ultimate solution. Và giải pháp tối hậu. So how do we do this? Như vậy thì làm thế nào mà chúng ta có thể làm được điều này? This works like something similar to what is called the credit limit, which is known here in the US. I think in most of the world. Và nó có thể là mình có thể sử dụng một cái mà ở Mỹ nó được gọi là cái giới hạn về mặt tín dụng thì ở đây là nói chung nó khá là phổ biến ở Mỹ, và tôi nghĩ là which is the maximum amount you can charge your credit cards. Có nghĩa là cái số tiền mà lớn nhất mà bạn có thể sử dụng cái thẻ tín dụng của mình để thanh toán. So let's say that you're looking at your bank statement. Ví dụ như chúng ta nhìn vào trong cái bảng sao kê ngân hàng. And you look at this credit limit. Và chúng ta xem cái giới hạn về cái tín dụng của chúng ta. Who decided that number? Và chúng ta hãy ra quyết định. Ai quyết định về con số này cơ chứ? Our mind tends to think of all these people, these clerks at the bank that have their calculators say, oh, the Sage's credit limit is this much.
Có thể là tâm trí của mình bắt đầu có xu hướng mình nghĩ đến những nhân viên mà làm việc ở trong cái ngân hàng á, thì họ sẽ có cái máy tính của họ, họ tính toán và họ nói là CG vốn chỉ là sự có được xứng đáng được cái con số tín dụng như Now vậy it's thôi. time to apply the emptiness solution. Và bây giờ đã đến lúc chúng ta áp dụng giải pháp tính không. That limit on your credit cards that comes from these people doesn't exist. Là cái việc mà giới hạn cái số tiền mà tín dụng của chúng ta đó, nó không có đến There is từ not những even người the những ngân tiniest hàng. atom in there that exists. Nó không có một cái một chút xíu nào mà những người đó tồn tại bên ngoài cả. By itself. tự họ nó không tồn tại. So you see, it's similar to what we're used to in terms of trying to find a seed. Thì các bạn sẽ thấy nó tương tự như là những cái mà chúng ta đang quen thuộc ha. Chúng ta đã sử dụng cho khi mà nói về cái việc hạt giống. But in this case, we're going to the emptiness part, the thing that is not there. Thì trong trường hợp này chúng ta sẽ đi đến cái phần của tính không, tức là mọi thứ nó không tồn tại ở đó. And just doing this tiny change và chỉ cần mà mình có một chút xíu thay đổi này thôi á, makes the whole difference. Nó sẽ tạo ra một cái sự khác biệt hoàn toàn bộ. And this is not something that you just do once. Thì đây không phải là cái mà chúng ta chỉ làm một lần. The most important thing to remember here Và cái điều quan trọng nhất ở đây á, mà chúng ta cần phải nhớ á, is this is a long-term process. Đây là một cái tiến trình lâu dài. It's about training ourselves to repeat it in every single part of our life where we can. Là mình phải tự huấn luyện bản thân mình á, lặp đi lặp lại từng cái phần trong cái cuộc đời của mình á, lúc nào mà chúng ta có thể được á, chúng ta hãy lặp đi lặp lại. And it takes some effort. Và nó đòi hỏi phải có nỗ lực. I like to see it as our mind being kind of like a horse. Thì tôi muốn nhìn thấy cái tâm trí của mình nó giống như là một con ngựa. One of my hobbies is riding horses. Bởi vì một trong những cái sở thích của tôi là cưỡi ngựa. Well, more training actually. Thì cần phải có cái sự huấn luyện. I don't do it here, but before I was living here in the US, I was in Australia. Tôi không có cưỡi ngựa ở đây, nhưng mà trước khi mà tôi sống ở Mỹ thì tôi sống ở Úc. And I learned about this incredible trainer called Monty Roberts. Thì tôi đã tham gia một cái khóa học với một cái người huấn luyện tên là Monty Roberts. He's known as the horse whisperer. Thì ông được xem như là một cái người gọi là and he developed an incredible system of training horses by trying to learn their language. Thì ông đã tạo ra một cái hệ thống rất là tuyệt vời, huấn luyện những con ngựa bằng cách là học cái ngôn ngữ của nó. So most of it is communicating with them with non-verbal communication. Thì phần lớn cái việc mà giao tiếp với lại chúng thì là giao tiếp không lời. And it's all about repetition. Và tất cả mọi thứ là cứ dùng cái sự lặp đi lặp lại. Developing this communication between you and the horse. Phát triển cái việc giao tiếp giữa mình với con ngựa. When I do this, khi tôi it làm means việc đó, you go to that side. Thì có nghĩa là mình làm việc này có nghĩa là mình phải đi qua cái mặt kia đó, phía bên kia. When I do this, khi mà tôi làm cái này thì có nghĩa là you go to that side. Có nghĩa là bạn phải đi qua bên đây, con ngựa phải đi qua bên đây. It's a very, very interesting process. Thì đây là một cái tiến trình nó rất là thú vị. Why am I talking about this? Tại sao tôi nói về điều này? This is the same process that we have with our mind. Thì đây là một cái tiến trình giống nhau khi mà chúng ta làm với cái tâm trí của mình. We see problems. Chúng ta nhìn thấy vấn đề. And immediately all the negative emotions want to start to come out. Thì ngay lập tức những cảm xúc tiêu cực nó muốn trồi lên. And remember,
if a negative emotion is coming, it's because we're misunderstanding the problem. Và hãy nhớ rằng nếu như có cảm xúc tiêu cực mà nó xuất hiện á, có nghĩa là chúng ta đang thiếu hiểu biết, chúng ta hiểu sai về vấn đề. So it's about this this long-term dance with our mind. Thì ở đây Bôn nói là một cái gọi là cái where we keep bringing it back to this emptiness solution. Và chúng ta cần phải mang nó quay trở về, thậm chí mình quay trở về với giải pháp tính không. Over and over. Và cứ lặp đi lặp lại như thế. Now you might be thinking, wait, does this solve the immediate problem now? Thì có thể là bạn đang suy nghĩ khoan đợi đã, điều này có giải quyết vấn đề này ngay lập tức được hay không? No. Không. But nhưng it gives us the tool and the reassurance. Nó sẽ cung cấp cho chúng ta công cụ và cái sự đảm bảo, sự chắc chắn. To exactly know how things exist and how they don't exist. Để mà mình biết một cách chính xác là cái mọi thứ nó tồn tại như thế nào và mọi thứ nó không tồn tại như thế nào. Which is a much bigger problem than our financial credit. Và nó là một cái vấn đề lớn hơn đó, khi mà chúng ta đối mặt với những cái vấn đề mà tín dụng tài chính. And if we manage to get rid of it, và nếu mà chúng ta có thể mà gọi là thoát it khỏi goes nó, much more than limitless credit. Thì lúc đó chúng ta sẽ có được cái nhiều hơn là những cái mà gọi là tín dụng bị giới hạn. Mình sẽ có được gọi là vô hạn. How to get this limitless credit? We already know how to do it with seeds. Làm thế nào để chúng ta có một cái tín dụng mà không có bị giới hạn, mà làm thế nào để mà mình làm áp dụng nó với makes this life tool so special? Thì điều gì để làm cho nó khiến cho cái công cụ cuộc sống này nó đặc biệt? Is our main focus should be on emptiness. Là cái sự tập trung chính của chúng ta là về tính không. Meaning, if you take seeds out of anything, there should be nothing there. Thì nếu mà chúng ta dùng cái hạt giống cho tất cả mọi thứ, mà mọi thứ ở bên ngoài thì nó không tồn tại ở đó. So what happens if we do this? Thì chuyện gì sẽ xảy ra nếu như mình làm điều này? We would get closer and closer to understand. Thì chúng ta sẽ bắt đầu tiến gần hơn đến cái sự hiểu biết, để hiểu. The emptiness of every single thing around us. Là cái tính không của mọi thứ, từng chút một của mọi thứ ở xung quanh chúng ta. So easy to forget, right? Bởi vì cái này rất là dễ quên, đúng không? It's almost like it's in our nature. Thì nó gần như nó trở thành cái bản chất của chúng ta, nó là bản chất của chúng ta. But by doing this process, this dance with our mind, thì bằng cách chúng ta làm cái tiến trình này, chúng ta khiêu vũ với tâm trí của mình, nhảy múa với tâm trí của mình. We plant very powerful seeds. Thì chúng ta sẽ gieo được những cái hạt giống rất là quyền năng. That get us closer to this experience of touching the diamond world. Thì nó sẽ đưa chúng ta lại gần hơn với cái trải nghiệm của cái việc mà mình chạm vào cái thế giới kim cương. And eventually eliminate any limits we have in our life, any limits. Và cuối cùng thì chúng ta sẽ loại bỏ tất cả những giới hạn mà chúng ta có, bất kỳ một cái giới hạn nào trong cuộc đời của chúng ta. So even though it doesn't solve our immediate problem now because it's seeds that are already ripened, right? Thì mặc dù là có thể là nó không giải quyết được vấn đề của mình ngay lập tức, nhưng mà nó sẽ bởi vì vấn đề nó đã xuất hiện rồi, opens our eyes to practicing this opens our eyes. Và chúng ta thực hành cái điều này nó giúp mình mở mắt to the biggest problem we all have. Cho những cái vấn đề lớn nhất mà chúng ta có. And gives us the answer to achieve the dreams, our wildest dreams. Và nó sẽ cho chúng ta cái câu trả lời về cái việc mà mình đạt được những cái ước mơ mà hoang dã nhất của mình. Because there's a special power of thinking or even meditating on this emptiness solution. Bởi vì nó có một cái sức mạnh đặc biệt của cái suy nghĩ, của tư duy hoặc là thậm chí là thiền định về cái giải pháp tính không. That's why it's called the ultimate solution. Đó là lý do tại sao mà nó được gọi là giải pháp tối hậu. And this is what makes this the most powerful tool in the DCIG system. Và đây là cái mà nó làm cho cái công cụ cuộc sống này nó trở nên quyền năng nhất trong hệ thống DCI toàn cầu.
And because it has a potential to completely destroy any problem. Bởi vì nó có cái tiềm năng để mà phá hủy hoàn toàn mọi vấn đề. While simultaneously Và đồng thời á, planting the seeds to only have masterpieces in our life. Là nó giúp mình nó bôn là mình lại gieo được cái hạt giống nó bôn là có được cái kiệt tác trong cuộc đời của mình. I mean, isn't that what we all really want? Thì bôn mà nó không chỉ đó là cái mà chúng ta thực sự muốn. What if our life was only full of masterpieces? Thì chuyện gì sẽ xảy ra nếu như cuộc đời của mình nó chỉ toàn là kiệt tác? Amazing. Điều đó tuyệt vời. Now, how exactly do we get there? Thì làm thế nào để chúng ta có thể đi đến đó? Chính xác là làm thế nào? Remember our overview. Thì chúng ta hãy nhớ lại cái this is the almost last one of the techniques, life tools. Đây là cái gần như là cái cuối cùng trong cái phần kỹ thuật, công cụ về kỹ thuật. Then we will learn about the attitudes we should have for problem solving. Và chúng ta đã học về cái thái độ mà chúng ta nên có khi mà giải quyết vấn đề. And finally, learn to make the most beautiful masterpieces. Và cuối cùng là chúng ta học về cái làm thế nào để mà tạo ra những cái kiệt tác. Which, as you remember, is not about turning problems into opportunities. Thì ở đây chúng ta nhớ môn là nó không chỉ là chúng ta chuyển cái vấn đề thành cơ hội. It's more about like transforming something that is negative. Mà nó liên quan nó là cái phần mà mình chuyển hóa một cái điều gì đó tiêu cực. Negative in the sense that it's not good. Cái tiêu cực ở đây là theo cái ý nghĩa là nó không tốt. Into the most beautiful masterpiece. Thành những cái kiệt tác gọi là đẹp tuyệt vời. And also something really cool about this level. Và có một cái điều rất là tuyệt ở trong cái cấp độ này á. Life tool 12 là công cụ cuộc sống số 12. We will be talking about which previous life tools relate to this level. Thì chúng ta sẽ nói về những cái công cụ cuộc sống trước đó mà liên quan đến cái cấp độ này. Cũng liên quan đến công cụ cuộc sống này. And how to take them to the next level. Làm thế nào để chúng ta đưa họ đi đến một cái cấp độ cao hơn. Anyway, on the next life tool, number 6. Và trong công cụ cuộc sống tiếp theo số 6. We'll take a deep dive into the classification of everything in the universe. Chúng ta sẽ lặn sâu hơn vào trong cái sự phân loại về mọi thứ trong vũ trụ. And we will learn how that can help us. Và chúng ta sẽ học làm thế nào để cái sự hiểu biết đó nó giúp chúng ta. And we have 4 very special guests. Và chúng ta sẽ có 4 cái người khách mời đặc biệt. We have Maria Myrtle from Russia. Chúng ta có Maria Myrtle đến từ Nga. That lives in Austria but is moving back to Russia. Người sống ở Áo nhưng mà đang di chuyển về Nga. We have Victoria Tarangul from Kiev. Chúng ta có Victoria Tarangul đến từ Kiev. Our organizer there. Cũng là nhà tổ chức của chúng tôi ở đó. And we have Stanley Chen from Future Diamond. Và chúng ta có Stanley Chen đến từ công ty Future Also Diamond. Our Innovation Director. Cũng là giám đốc sáng tạo của chúng tôi. And of course we have the one who began this all, Geshe Michael. Và dĩ nhiên chúng ta có người mà gọi là sáng lập tất cả những cái điều này chính là Geshe Michael. This life tool, in my opinion, the next life tool, in my opinion. Và công cụ cuộc sống tiếp theo mà theo ý kiến của tôi á, is one of the most complicated ones. Là một trong những công cụ phức tạp nhất. But that also makes it very interesting. Nhưng mà đồng thời nó cũng làm cho mọi thứ rất là thú vị. So please make sure you check that life tool. It's going to be awesome. Thì hãy đảm bảo rằng bạn sẽ kiểm tra cái laptop của bạn nó phải. Finally, I want to thank all of our organizers all over the world. Và nhân tiện đó cuối cùng tôi muốn cảm ơn tất cả các nhà tổ chức trên toàn thế giới. Our great translators. Những người phiên dịch tuyệt vời của chúng tôi. Our tech team. Đội ngũ kỹ thuật. And all the people at the home office.
và tất cả những người đang làm việc ở văn phòng chính. And of course, the most important part of this company, you guys. Và dĩ nhiên là điều quan trọng nhất là tất cả các bạn ha. Thank you for coming to this advanced level. Cảm ơn các bạn đã đến với cấp độ nâng cao này. We love it. And we hope you'll fall in love too, like us. Và chúng tôi hy vọng các bạn cũng sẽ yêu thích cái cấp độ này giống như chúng tôi. See you in our next level number 3. Và tôi sẽ gặp lại các bạn ở cái cấp độ tiếp theo. Cấp độ I mean, you'll still be studying this level, but I'll see you on level 3. Tức là ở đây là tôi sẽ gặp lại bạn trong cái cấp độ này, nhưng mà sẽ trong cấp độ Thank you. Của 3. Cảm ơn các bạn. Terima kasih. Yay. Hi, this is Geshe Michael Roach, and welcome back to DCI Global Advanced Level 1. Xin chào, tôi là Geshe Michael Roach và chào mừng các bạn quay trở lại với chương trình DCI cấp độ 1 nâng cao. And today I'm very lucky to be giving this life tool with my 3 friends. Và hôm nay tôi rất là may mắn khi mà được chia sẻ công cụ này với 3 người bạn của tôi. Together we're going to cover life tool number 6 of this advanced level. Chúng tôi sẽ cùng nhau chia sẻ công cụ số 6 ở trong cái cấp độ nâng cao này. And we're going to talk about states of mind that you can use as tools for solving problems. Và chúng tôi sẽ nói về những cái trạng thái tâm trí mà bạn có thể sử dụng như là một cái công cụ để giải quyết vấn đề. And I'm really, really honored to be teaching with my 3 close friends. Và tôi rất là hân hạnh được dạy cùng với 3 người bạn thân của tôi. And I'd like to introduce you to them. Và tôi muốn giới thiệu họ với các bạn. First, we have Stanley Chen from Shenzhen, China. Đầu tiên là chúng ta có Stanley Chen đến từ Thẩm Quyến, Trung Quốc. And he's been working for 10 years with DCI. Và anh ấy đã làm việc với DCI khoảng 10 năm. And now he's a director at the home office. Và hiện giờ anh ấy đang là giám đốc của văn phòng chính. And he's our director of innovation. Và anh ấy phụ trách là giám đốc sáng tạo. So innovation at DCI Global is different from other companies. Sự sáng tạo tại DCI toàn cầu là khác biệt so với các công ty khác. I like to say we're the most innovative training company in the world. Tôi muốn nói rằng chúng tôi là công ty đào tạo sáng tạo nhất trên thế giới. And really, this is Stanley's specialty.
Và thực sự đây là chuyên môn của Stanley. He's a great fan of the ancient books. Anh ấy là một fan cuồng tuyệt vời của những cuốn sách cổ. He's actually a translator of some of the greatest ancient books. Thực sự, anh ấy là một dịch giả của một số cuốn sách cổ vĩ đại nhất. Then as he's translating, he digs deeper into those books. Khi anh ấy dịch sách thì anh ấy đào sâu hơn vào những cuốn sách cổ đó. And then he takes the coolest ideas out of them and he turns them into shows, programs for DCI. Sau đó anh ấy lấy ra những ý tưởng tuyệt vời nhất từ sách và anh ấy biến các ý tưởng này thành các chương trình học cho DCI. I like to say he's a serial entrepreneur of the classic school. Tôi muốn nói rằng anh ấy là một CEO khởi sự của trường phái cổ điển. Yeah, so serial entrepreneur means he's like Elon Musk. He keeps starting new projects and new companies. CEO khởi sự có nghĩa là anh ấy giống như Elon Musk, anh ấy tiếp tục bắt đầu các dự án mới và công ty mới. And he's always thinking about how to use the ancient books to help people in the real world. Anh ấy luôn nghĩ đến cái việc sử dụng những cuốn sách cổ để giúp cho mọi người trong thế giới thực. Victoria Tarngul is our second guest. Victoria Tango là khách mời thứ hai của chúng tôi. She has a PhD in philosophy and she's been a university professor for 6 years. Cô ấy có bằng tiến sĩ triết học và cô ấy là giáo sư đại học trong 6 năm. She started practicing the seed system in 2012. Cô ấy bắt đầu thực hành về hệ thống hạt giống từ năm 2012. And since 2016, she's been teaching it. Và bắt đầu từ năm 2016, cô ấy bắt đầu giảng dạy. She and her husband Vitali, cô ấy và chồng của cô ấy là Vitali, they established an international educational center called Diamond Wisdom Institute. họ đã thành lập một cái trung tâm giáo dục quốc tế gọi là Viện Trí tuệ Kim Cương. And Victoria and her husband have designed more than 20 programs for business people. Victoria và chồng của cô ấy đã thiết kế hơn 20 chương trình cho những người đào tạo cho những người kinh doanh. And tens of thousands people have come. Và đã hơn 10.000 người thì đến tham dự những chương trình này. She's an assistant professor at SCIM. Cô ấy hiện giờ là trợ lý giáo sư tại SCIM. And maybe her best qualification is that 18 years of a happy marriage with 2 children. Tôi nghĩ là những cái phẩm chất tốt đẹp nhất của cô ấy chính là 18 năm kết hôn hạnh phúc với 2 đứa con. Our third guest speaker today is Maria Myrtle. Khách mời thứ ba của chúng ta trong ngày hôm nay chính là Maria Myrtle. She's from Russia and she's been living in Europe with her husband Peter for about 10 years. Cô ấy đến từ Nga, cô ấy đã sống ở châu Âu với chồng của cô ấy là Peter trong khoảng 10 năm. And they're going to be moving now from Austria back to Russia. Và bây giờ họ sẽ chuẩn bị dời từ Áo quay trở về Nga. She's also been practicing and teaching DCI Global since 2012. Cô ấy đã thực hành và bắt đầu giảng dạy về DCI từ năm 2012. As a translator, a teacher, and now she's an organizer of her own group. Đã từng là phiên dịch rồi là giáo viên bây giờ cô ấy trở thành nhà tổ chức trong cái nhóm của cô ấy. She and her husband are founders of the very famous Gold Club. Cô ấy và chồng của cô ấy là những nhà sáng lập của một cái câu lạc bộ Gold Club rất là nổi tiếng. This is a beautiful community of Russian-speaking people. Đây là một cộng đồng rất là tuyệt vời của những người nói tiếng Nga. They are really working hard to support preserving and finding the ancient books. Họ thực sự làm việc rất là chăm chỉ để ủng hộ để mà and then they practice it together. Và họ đã thực hành những cái đó cùng với nhau. They have about 3,000 Russian-speaking participants from 55 different countries. Họ có khoảng 3.000 người nói tiếng Nga đến từ 55 quốc gia khác nhau. Maria is a teacher of ACI as well as an SCIM assistant professor.
Và Maria hiện giờ là giáo viên của ACI và là trợ lý giáo sư của SCIM. So I'd like to invite our first speaker, Và bây giờ tôi muốn mời cái người diễn giải đầu tiên Stanley Chen from Shenzhen, China, là Stanley Chan đến từ Shenzhen, Thẩm Quyến, Trung Quốc, Director of Innovation for DCI Global. giám đốc sáng tạo của Design toàn cầu. Hi, I'm Stanley, and thank you, Geshe Michael. Xin chào, tôi là Stanley và cảm ơn Geshe Michael. And I feel really honored to be able to join this roundtable with Masha and Victoria too. Và tôi thật sự cảm thấy rất là hân hạnh khi mà được có thể tham gia cái buổi thảo luận bàn tròn này với lại. So let's get into this Design. live tool. It's called States of Mind as Tools for Solving Problems. Bây giờ chúng ta hãy đi vào cái công cụ cuộc sống này bôn về với tiêu đề là trạng thái tâm trí là những công cụ để giải quyết vấn đề. I remember the first thing that Maria and Victoria and I talked about this live tool is it's not an easy one. Và tôi còn nhớ điều đầu tiên mà khi mà tôi và Maria và cũng như là Victoria khi mà nói về công cụ gì, chúng tôi biết là nó không có And dễ it dàng. definitely going to take some intelligence to appreciate and use this live tool. Và rõ ràng là chắc chắn là chúng ta cần một cái trí tuệ để có thể mà gọi là đánh giá cao và sử dụng được công cụ này. But we believe, all of you who are in this advanced level are the intelligent people who can do that. Nhưng mà chúng tôi tin rằng tất cả các bạn là ở trong cái lớp học nâng cao này là những người thông minh để mà có thể hiểu được điều này, làm điều này. We are not gonna simplify this live tool. Therefore, chúng tôi sẽ không đơn giản hóa cái công cụ này. And then we'll have some fun together. Và chúng ta sẽ có những cái niềm vui cùng với nhau. For that, I want to take you back to DCI level 7 first, and I want to show you the first picture of the whole universe. Thì bây giờ tôi muốn đưa các bạn quay trở về cái cấp độ 7 đầu tiên trước. Tôi muốn chia sẻ cho các bạn tấm hình của toàn bộ vũ trụ. This represents everything in the world, from the atom to the big universe and our life in between. Thì cái tấm hình này nó là đại diện cho mọi thứ trong vũ trụ này, từ cái nguyên tử cho đến cái vũ trụ khổng lồ và cái cuộc đời của chúng ta ở trong đây nữa. And if you see the next picture, which is a jewelry box. Và nếu bạn nhìn thấy tấm hình bên cạnh là một hộp trang sức. So in DCI level 7, we learn about like these divisions of universe, right? Trong Design cấp độ 7, chúng ta đã tìm hiểu về sự phân chia của vũ trụ, đúng không? With this box in this level, you can even try to put all of your different problems into these different boxes. It's a fun exercise. Với cái hộp này, trong cấp độ này, thậm chí bạn có thể thử đặt tất cả các vấn đề khác nhau của mình vào trong các hộp khác nhau. Đó là một bài tập thú vị. You might find out that you have more than you expect, or you have less than you expect. Bạn có thể nhận ra rằng bạn có nhiều hơn những gì bạn mong đợi, hoặc bạn có ít hơn những gì bạn mong đợi. So we say there are things that exist that are changing, and things exist that are unchanging. That's the first division. Vì vậy chúng ta nói rằng có những thứ tồn tại mà thay đổi và có những thứ tồn tại và không thay đổi. Đó là sự phân chia đầu tiên. And then among all the changing things, we divide them into three, right? Physical, mental, and the things that change but are neither. Và trong số tất cả những thứ thay đổi thì chúng ta lại chia thành 3 loại: vật chất, tinh thần và những thứ thay đổi nhưng không phải là vật chất hay tinh thần. One thing about these boxes, what they can do for you is một điều về chiếc hộp này, những gì mà nó có thể làm cho bạn là they provide order in this chaotic world for you. Nó cung cấp trật tự trong thế giới hỗn loạn này cho bạn. And you will find it as a problem solver. Having this order in your mind is super important and very helpful. Và bạn sẽ thấy nó như là người giải quyết vấn đề. Có được cái thứ tự này trong cái tâm trí của bạn là cực kỳ quan trọng và rất hữu ích. I want to show you the next picture. Tôi cho các bạn xem tấm hình tiếp theo. This is a very organized kitchen. Đây là một cái nhà bếp được sắp xếp, có tổ chức. With all the necessary tools you need. Với tất cả các công cụ cần thiết mà bạn cần. So 2 weeks ago,
Alice and my partner and I decided to prepare a hot pot dinner for our friends from Mexico and US. 2 tuần trước, Alison và bạn đời của tôi và tôi đã quyết định chuẩn bị món lẩu ăn tối cho những người bạn của chúng tôi đến từ Mexico và Mỹ. And at the same time, we were really, really busy here in Sedona. Vào thời điểm đó thì chúng tôi thật sự rất bận rộn ở Sedona. So that evening, we only have like 45 minutes to get the hot pot dinner ready, which is a traditional Chinese dish. Và buổi tối hôm đó chúng tôi chỉ có 45 phút để chuẩn bị cho món lẩu, và đây là món ăn truyền thống của Trung Quốc. Luckily, all my kitchen tools, all the food are in good order. May mắn là tất cả các dụng cụ nhà bếp của tôi, tất cả thực phẩm mà tôi cần là đều có trong thứ tự tốt. And then chop, we get it done in 30 minutes. Và sau đó là băm chặt cả bông, chúng tôi hoàn thành cái công việc đó trong vòng 30 phút. Like chopsticks and bowls are here, hot pot sauce are here. Ví dụ như là đũa và chén ở đây, nước sốt nóng hổi ở đây. Special spoons with holes in it are here for hot pot. It's important. Những chiếc thìa đặc biệt mà có cái lỗ là rất là quan trọng để sử dụng trong các món lẩu. So that's what we want to do for you in this life tool. Và đó là những gì mà chúng tôi muốn làm cho bạn trong cái công cụ cuộc sống này. Next picture, please. Chúng ta xem hình tiếp theo. We want to give you a next picture, please. Yeah, we want to give you this mental box, this toolbox for solving problems. Chúng tôi muốn đưa cho bạn chiếc hộp tinh thần, cái hộp công cụ này để giải quyết vấn đề. With organized boxes of your mental tools. Các hộp chứa các hộp công cụ tinh thần của bạn một cách có tổ chức. So we learned this. Among the mental things which we need for problem solving, we can divide them into two: accurate perceptions and mistaken perceptions. Và chúng ta đã học được cái điều này trong số những cái thứ mà thuộc về tinh thần mà chúng ta cần để giải quyết vấn đề. Chúng ta có thể chia chúng thành hai loại: nhận thức chính xác và nhận thức sai lầm. And the first thing that I would say is already helpful is to know that many times we might be using our mistaken perceptions to solve problems. Điều đầu tiên tôi muốn nói rằng là thật hữu ích nếu mà mình biết rằng liền nhiều lần chúng ta đã sử dụng, có thể dùng những cái nhận thức sai lầm của mình để giải quyết vấn đề. Like your thinking process under strong emotions like worry, jealousy. Ví dụ như là cái quá trình suy nghĩ của bạn trong cái trạng thái mà cảm xúc mạnh như là lo lắng, ganh tị. And I caught my mind doing that right before this talk. I got nervous. Tôi đã bắt gặp tâm trí mình làm điều đó ngay trước cái buổi nói chuyện này. Tôi đã rất là lo lắng. According to some Chinese, culture like the art of war, if you can see the problem, you can solve it. Theo như văn hóa Trung Hoa, như là binh pháp, nếu bạn có thể nhìn thấy vấn đề thì bạn có thể giải quyết nó. So if you know what kind of mistaken perception you might have during your daily life, then you can avoid them. So it's helpful. Vì vậy, nếu bạn biết cái loại nhận thức sai lầm nào mà mình hay mắc phải trong cuộc sống hàng ngày thì bạn có thể tránh chúng. Vì vậy nó rất là hữu ích. And then we keep cutting up the boxes of the accurate perceptions. Và chúng ta tiếp tục chia cái ô nhận thức chính xác này ra. As you can see in the next picture, như bạn có thể thấy trong hình ảnh tiếp theo, we have three kinds. Mình chia nó thành 3 loại. Two first: direct accurate and deductive accurate. Không phải. Đầu tiên là mình chia thành 2 loại là nhận thức chính xác trực tiếp và nhận thức chính xác bằng suy luận. And then among the deductive accurate perception, we have 3. Và sau đó trong số những cái nhận thức chính xác mà bằng suy luận, chúng ta lại chia thành 3 loại. Those from good logic. Loại từ logic tốt. Those from convention. Có những loại thì từ quy ước. Like terms we use, special terms we use. Như là các thuật ngữ, những cái thuật ngữ đặc biệt mà chúng tôi sử dụng. And those from trust. Hoặc là cái nhận thức thì từ sự tin tưởng.
And don't worry because next Maria and Victoria and Geshe Michael himself will tell you one by one. We'll show it to you. Các bạn đừng lo lắng bởi vì tiếp theo Maria, Victoria và chính Geshe Michael sẽ nói cho bạn từng loại một và họ sẽ cho bạn thấy điều đó. But one thing about direct, accurate perception. Một điều về nhận thức chính xác trực tiếp. Like things we experience directly with our physical senses, like eyes or ears. Ví dụ như là những cái thứ mà chúng ta trải nghiệm trực tiếp bằng các giác quan thể chất như là mắt hoặc là tai. And there's a trap that we can avoid here. Và có một cái bẫy mà chúng ta có thể tránh ở đây. Which is we tend to over relied on our direct senses. Tức là chúng ta có cái xu hướng là mình phụ thuộc quá nhiều vào các giác quan trực tiếp của mình. We even say seeing is believing, right? Chúng ta thậm chí còn nói là có thấy thì mới tin, đúng không? But as you know, life is deep. Life is complicated. Nhưng như bạn đã biết thì cuộc sống là sâu sắc, cuộc sống thì phức tạp. When you want to ask your friend like, oh, how's that problem going on with your family? Ví dụ như khi bạn muốn hỏi người bạn của mình, vấn đề đó đang xảy ra với gia đình bạn như thế nào rồi? Oh, the heavy problem you got in your project last week. Họ có vấn đề trong cái dự án vào tuần trước. And then sometimes they say, it's complicated. It's a long story. It's true. Đôi khi họ sẽ nói là, nó phức tạp lắm, đó là một câu chuyện dài. Và đó là sự thật. So with that, the direct senses, direct perception is not going to help much. Và với điều đó thì các giác quan trực tiếp, nhận thức trực tiếp sẽ không giúp được gì nhiều cho chúng ta. Because you can't really see the deep order, the deep levels of the problem with your eyes. Bởi vì bạn thực sự không thể nhìn thấy thứ tự sâu, mức độ sâu của vấn đề bằng đôi mắt của bạn. If you can do it, you don't even need to study this level. Nếu bạn có thể làm điều đó thì thậm chí bạn chẳng cần phải học cái cấp độ này. That's why we are here, right? Và đó là lý do tại sao mà chúng ta có mặt ở đây, đúng không? So we have to develop some kind of special sight to see through complex problems. Vì vậy chúng ta phải phát triển một cái loại thị giác đặc biệt X nào đó để nhìn thấu các vấn đề phức tạp. Which I want to show you in the next picture. Và tôi muốn cho bạn xem tấm hình tiếp theo. I call it the X-ray of clear thinking. Tôi gọi nó là tia X của tư duy rõ ràng. And that's what we want to help you develop in this life too. Và đó là những gì mà chúng tôi muốn giúp bạn phát triển trong cái công cụ cuộc sống này. There's a special and deep power of clear thinking, like with your deductive mind. Có một cái sức mạnh đặc biệt và sâu sắc của tư duy rõ ràng, nó giống như với trí óc suy luận của bạn. If you can learn to go beyond your eyes, your ears. Nếu bạn có thể học cái cách mà mình nhìn lên trên, vượt trên cái đôi mắt của bạn, đôi tai của bạn, then you can find hidden order in chaos. Khi đó thì bạn có thể tìm thấy cái trật tự ẩn giấu trong cái sự hỗn loạn. Then you can really turn problems into masterpieces. Lúc đó bạn thật sự có thể biến vấn đề thành kiệt tác. So my sales job is done. Now I'm gonna invite our next teacher to show you the actual product. Công việc bán hàng của tôi đã hoàn thành. Bây giờ tôi sẽ mời giáo viên tiếp theo cho bạn xem sản phẩm thực tế. Hello everyone. Thank you Stanley for the beautiful presentation. Chào các bạn, cảm ơn Stanley về bài thuyết trình tuyệt vời. Let's see how we can apply logic and clear thinking in daily life in order to solve our problems. Hãy xem làm thế nào chúng ta có thể áp dụng logic và tư duy rõ ràng trong cuộc sống hàng ngày để giải quyết các vấn đề của chúng ta. I have studied the DCI seed system for 10 years and I have been teaching it since 2016, as Geshe mentioned already.
Tôi đã học hệ thống gieo hạt DCI trong 10 năm và tôi đã dạy từ năm 2016 như Sheila đã đề cập. Why? Because this is the most appropriate system for those who trust in common sense and not just believe. Thì tại sao? Bởi vì đây là một cái hệ thống thích hợp nhất cho những người tin tưởng theo lẽ thường, chứ không chỉ đơn giản là chỉ tin theo. But how we can believe in something that we cannot see? Nhưng làm sao mà chúng ta có thể tin vào cái điều mà chúng ta không thể nhìn thấy được? The seeds are invisible for us. Then how can we get to know that they exist? Hạt giống là vô hình đối với chúng ta, và làm thế nào chúng ta có thể biết rằng là nó tồn tại? Basically, we can do it in two different ways. Về cơ bản, chúng ta có thể làm điều đó theo hai cách khác nhau. First, become a believer. Do the 4 steps and get the results, and that's how you prove that the seeds exist. Đầu tiên, hãy trở thành một người tin tưởng, thực hành 4 bước và nhận được kết quả, và đó là cách mà bạn chứng minh rằng hạt giống tồn tại. But if you are like me, and it is difficult for you to just believe, then we have to use strong logic. Nhưng nếu bạn giống như tôi, là một cái người mà khó mà cứ tin đại như vậy, thì chúng ta phải sử dụng cái logic vững chắc. Only clear thinking can help us to use seed system for solving the problems in our daily life. Chỉ có tư duy rõ ràng mới có thể giúp chúng ta sử dụng cái hệ thống hạt giống để giải quyết tất cả các vấn đề trong cuộc sống hàng ngày. We need to rely on the power of deduction and develop logic. Chúng ta cần dựa vào cái sức mạnh của sự suy luận và phát triển logic. However, here comes another problem. Logic is not among our favorite subject, right? Tuy nhiên, ở đây có một vấn đề khác là logic nó không nằm trong cái môn học yêu thích của chúng ta, đúng không? Because we used to rely on 5 senses. Bởi vì chúng ta thường dựa vào 5 cái giác quan. We use our eyes to see, we hear with our ears, we taste, we touch, and we smell. Chúng ta dùng mắt để nhìn, nghe bằng tai, dùng các vị giác, xúc giác và khứu giác. And here we can say that seeds are not something we can see with our own eyes or with any physical senses. Và ở đây chúng ta có thể nói rằng hạt giống không phải là thứ mà chúng ta có thể nhìn thấy bằng mắt thường hoặc bằng bất kỳ một cái giác quan thể chất nào. If you think about it, even the very existence of seeds is something we can only perceive with our indirect senses, with our logic or clear thinking. Nếu bạn nghĩ về nó thì ngay cả sự tồn tại của cái hạt giống là điều mà chúng ta chỉ có thể nhận biết bằng những cái giác quan gián tiếp, bằng logic hoặc là suy nghĩ rõ ràng. Or X-ray sight, as Stanley mentioned. Nó giống như cái tầm nhìn mà tia X mà Stanley đã đề cập. That's why the world as a whole doesn't use seeds to fix their problems. Đó là lý do tại sao mà trên toàn thế giới không sử dụng cái hạt giống để giải quyết vấn đề của họ. They haven't figured out yet that seeds are running the show. Họ vẫn chưa phát hiện ra rằng hạt giống đang vận hành. As DCI practitioners, we have to come to a seed solution of daily life problems. We have to learn to ignore the information from our direct senses and rely on our inner senses. Là người thực hành DCI, chúng ta phải đi đến cái giải pháp hạt giống cho các vấn đề trong cuộc sống hàng ngày. Chúng ta phải học cách mình bỏ qua những cái thông tin mà tiếp nhận từ các giác quan trực tiếp và dựa vào các giác quan bên trong của chúng ta. I want to share a story that happened to me, and I think it might help you to understand how we can ignore the direct senses and trust our logic. Tôi muốn chia sẻ một câu chuyện đã xảy ra với tôi và tôi nghĩ nó có thể giúp bạn hiểu cái cách mà chúng ta có thể bỏ qua các giác quan trực tiếp và tin tưởng vào logic của chúng ta. Once I was in an entertainment park with the kids, and there was
an attraction called Labyrinth of Mirrors. Một lần tôi đang ở trong công viên giải trí với các con và có một cái điểm tham quan tên là mê cung Meadows. When you enter the labyrinth, the world goes upside down. Khi bạn bước vào trong mê cung thì thế giới đã bị đảo lộn. Up becomes down and left goes right. Ở trên thì biến thành ở dưới và trái thì biến thành phải. The funny thing is that your eyes tell you to go left, and I've got used to trust in my eyes, but I beat my head against the mirror. Điều buồn cười là mắt của bạn thì bảo bạn đi sang bên trái và tôi thì đã quen với việc tin tưởng vào mắt của mình, thế là tôi bị đập đầu vào gương. In order to get out of this labyrinth, we have to make a very difficult decision. Bạn biết là để thoát khỏi cái mê cung này, chúng tôi phải đưa ra một cái quyết định rất khó khăn. Stop trusting your eyes. Ignore the physical senses. Tức là mình ngừng tin tưởng vào đôi mắt của mình và bỏ qua các giác quan thể chất. Only strong logic might help you to find the exit. Chỉ có logic vững chắc mới có thể giúp bạn tìm thấy lối ra. Actually, I closed my eyes and I put my head down like this. Thật ra thì tôi đã nhắm mắt lại và cúi đầu như thế này. We experience the same in our life. Chúng ta trải nghiệm như vậy trong cuộc sống hàng ngày của mình. In order to solve our problems forever. Để giải quyết vấn đề của chúng ta mãi mãi. And not smash your head against the wall, we have to literally stop trusting our eyes and use clear thinking. Và để không bị đập đầu vào tường thì chúng ta phải ngừng tin tưởng vào cái mắt của mình và sử dụng tư duy rõ ràng theo đúng cái nghĩa đen. As I said before, I have two kids. Như tôi đã nói trước đó, tôi có 2 đứa con. Amelia is 10 years old and Dan is 14 years old. Một bé là gần 10 tuổi và một bé là 14 tuổi. I always try to show them real correlation between cause and effect. Tôi luôn cố gắng chỉ cho 2 con về cái mối tương quan thật sự giữa nguyên nhân và kết quả. And I remember a recent story that happened just a week ago. Và tôi nhớ cái câu chuyện gần đây xảy ra chỉ một tuần trước. My daughter came from school very sad because of the huge disaster. Con gái tôi đi học về rất buồn vì một cái tai họa lớn. Her best friend in the school, the special one from the time of kindergarten, the one she shared her favorite dolls, didn't press like on her video on TikTok because she is upset with her. Người bạn thân nhất của con bé ở trong trường này, người bạn đặc biệt từ thời mẫu giáo, người bạn mà con bé đã từng chia sẻ những con búp bê yêu thích của mình, đã không nhấn cái nút like cái video của con bé trên TikTok bởi vì bạn ấy khó chịu với con bé. She was very disappointed and I came to help her. Con bé đã rất thất vọng và tôi đã đến để giúp bé. I made a delicious tea and we started to examine the situation. Tôi pha một ly trà ngon và chúng tôi bắt đầu xem xét tình hình. Amelia, do you think your friend is upset with you? Amelia, con có nghĩ rằng bạn của con đang khó chịu với con? Yes, she said. Có, con bé nói. Do you know the reason why? Con có biết lý do tại sao không? She said, no. Bé trả lời là không. Do you 100% sure that she is upset with you and not with somebody else? Con có chắc chắn 100% rằng bạn ấy khó chịu với con chứ không phải với ai khác không? She said no. Bé trả lời là không. Here is a problem that most of us face every day. Đây là một vấn đề mà hầu hết chúng ta đối mặt hàng ngày. We come to a conclusion by relying on what we see, but we don't know whether it's true. Chúng ta đưa ra cái kết luận mà dựa trên những gì mà chúng ta nhìn thấy, chứ không phải là, nhưng mình không có biết liệu nó có đúng hay không. Here is a moment where we have to use our logic. Và đây là cái thời điểm mà chúng ta phải sử dụng cái logic của mình. Let's see what it looks like in everyday life. Hãy xem nó áp dụng như thế nào trong cuộc sống hàng ngày. And I said, Amelia, Và tôi nói, let's think about your friend. Amelia, con hãy nghĩ về bạn của con. She looks upset with you? Yes.
bạn ấy có vẻ khó chịu với con. Dạ đúng. Why do you think so? Tại sao con nghĩ vậy? Because she looked unhappy when she was around me. Bởi vì bạn ấy trông không vui khi ở bên cạnh con. Why did you come to this conclusion? Tại sao con lại đưa ra kết luận này? It's just the same way my brother looks unhappy when we have a conflict. Bởi vì nó cũng giống như mà cái cách của anh con trông không có vui khi mà chúng con có mâu thuẫn. And now comes the tricky question. Is it logical? Và bây giờ xuất hiện một câu hỏi khó, nó có logic không? Yes, it is. Có. It looks like, but on a conventional level. Nó trông giống như nhưng mà ở mức độ thông thường. We rely on our previous experience, what we saw. Chúng ta dựa trên cái kinh nghiệm mà trước đây mình đã nhìn thấy. But let me take it to the level of the real source. Nhưng hãy để tôi đưa nó lên một cái cấp độ của nguyên nhân thực sự. And I said to my daughter then, Và tôi đã nói với con gái, let's think about your friend who is upset with you. hãy nghĩ về người bạn của con, người đang khó chịu với con. You must have been angry at somebody else last week, probably with your brother. Con hẳn là đã giận ai đó vào tuần trước, có thể là anh trai của con. Since you have these seeds in your mind, now you see that your friend is upset with you. Vì con có hạt giống trong tâm trí nên bây giờ con thấy bạn con đang bực bội với con. If you want your friends to never be upset with you, nếu con muốn bạn bè không bao giờ bực bội con, khó chịu với con, you have to stop planting seeds of getting angry at your brother or somebody else. Thì con phải ngừng gieo hạt giống giận dữ với anh trai hoặc là ai đó. This is the way how I try to teach my kids to see the correlations between their actions and what they experience. And we are the same. We are kids actually. Đây là cách mà tôi cố gắng dạy cho các con của tôi nhìn thấy cái mối tương quan giữa hành động của chúng với những gì mà chúng đã trải nghiệm. Và chúng ta thì cũng giống như những đứa trẻ nhỏ. So I invite you to think about problems and solutions using the seed system. Vì vậy tôi mời bạn suy nghĩ về các vấn đề và giải pháp bằng cách sử dụng hệ thống hạt giống. If we use clear thinking, it will help us to succeed in the seed system. Nếu chúng ta sử dụng tư duy rõ ràng thì nó sẽ giúp chúng ta thành công trong cái hệ thống hạt giống. And it will help you to solve all your problems forever. Và nó sẽ giúp bạn giải quyết tất cả các vấn đề của bạn mãi mãi. Now I would like to invite Maria, and she will help us to confirm that our logic is correct. Bây giờ tôi muốn mời Maria, cô ấy sẽ giúp chúng ta xác nhận rằng logic của chúng ta là đúng. Thank you so much. Cảm ơn các bạn rất nhiều. Thank you so much, Vika and Stanley. Cảm ơn Stanley và Victoria rất nhiều. Can you imagine we are studying logic in the DSI program? Các bạn có thể hình dung rằng chúng ta đang học logic trong một chương trình của DSI không? I'll tell you my story about logic. Tôi sẽ kể cho bạn nghe câu chuyện về logic, câu chuyện của tôi. So my husband Peter is a very good DSI teacher. Chồng của tôi là Peter, anh ấy là một giáo viên DSI rất giỏi. And he always wants to debate with me. Anh ấy luôn muốn tranh luận với tôi. And I did not like logic. Tôi thì không thích logic. I was confused. Tôi cảm thấy bối rối. Why is it so important? Tại sao nó lại quan trọng như vậy? Isn't it not enough to develop love and compassion? Phát triển tình yêu thương và lòng từ bi không phải là đã đủ hay sao? And just do what your teachers tell you to do? Và chỉ làm theo những gì mà người thầy của bạn bảo bạn làm. And then I realized Và rồi tôi nhận ra that actually good teachers will always challenge you. Là thật sự là những người thầy tốt á, thực sự thì luôn luôn thách thức bạn. So that you start to rely on your own mind more than on just believing in what they say. Thì để bạn bắt đầu dựa vào tâm trí của chính mình thay vì chỉ tin vào những gì thầy nói.
And I want you to think like that when you read the logic part in the manual of this level. Tôi muốn bạn nghĩ như vậy khi mà bạn đọc cái phần logic trong tài liệu của cấp độ này. So you will read the 3 tests to check if the logic is good. Và bạn sẽ đọc ba cái bài test để mà kiểm tra xem cái logic của mình là tốt hay không. And there is a beautiful example of a logical argument which is 75% correct. Và nó có một cái ví dụ tuyệt vời về cái logic, tranh luận logic mà nó đúng 75%. And interesting thing that we are used to 75% correct solutions to our problems. Điều thú vị là chúng ta đã quen với các giải pháp mà đúng 75% cho các vấn đề. Let's think about it. Hãy nghĩ về điều này. If a logic is 75% correct, is it right or wrong? Nếu mà một cái logic mà nó đúng 75% thì nó đúng hay sai? Write in the chat, in the commentaries. Các bạn hãy ghi cái câu trả lời của mình vào trong cái ô chat. What do you think, translators? Show me with your hand. Is it right or wrong? Các bạn phiên dịch thì nghĩ sao? Hãy cho tôi xem tay của các bạn. Nó đúng hay sai? Well, okay, let's consider an example of a logical statement. Chúng ta hãy xem xét một cái ví dụ về một câu logic. So there are always 3 sentences. Luôn luôn là có 3 câu. So number 1, let's take Mary. Câu số 1, hãy chọn Mary. It's what are we going to talk about? Let's consider Mary. Đây chỉ là cái mà chúng ta sẽ nói về ha, do đó chúng ta cứ xem xét ha, chọn Mary. Number 2. Câu số 2. It's my statement. She must be upset at me. Đây là cái tuyên bố của tôi ha. Chắc cô ấy đang khó chịu với tôi. Number 3. Câu số 3. It's a reason. Là cái câu về lý do. Because she looks unhappy when she's around me. Bởi vì cô ấy trông có vẻ không vui khi cô ấy bên cạnh tôi. And this is a typical example from our life, similar to what Victoria was telling us about. Đây là một cái ví dụ điển hình từ cuộc sống của chúng ta. Nó tương tự như những gì mà Victoria đã kể cho chúng ta. That's what we usually think when we think about our partner, right? Và đó cũng là những cái cách mà chúng ta hay nghĩ về cái người bạn đời của mình, đúng không? Where our mind usually goes. Thông thường thì tâm trí của chúng ta nghĩ như thế nào? Why Mary is upset? Tại sao Mary bực bội? Well, maybe she didn't sleep well. Có thể là cô ấy đã không ngủ ngon. Or you think she's upset because you did something wrong. Hoặc bạn nghĩ rằng cô ấy bực bội bởi vì bạn đã làm một điều gì đó sai. Isn't it what we usually think? Đó không phải là những gì mà chúng ta thường nghĩ hay sao? And in the manual, it's written down in 100% logical format. Và trong cái tài liệu thì nó được viết thành cái hình thức là 100% là logic. Please read it in the manual. Bạn hãy đọc, chúng ta hãy đọc trong tài liệu. But is this logic airtight? Nhưng cái logic này có chặt chẽ hay không? Yeah, the word airtight means is it 100% correct? Cái từ mà chặt chẽ đây là nó phải 100% đúng. I'll tell you one more time, you think. Tôi sẽ nói lặp lại với các bạn một lần nữa và các bạn hãy nghĩ về điều này. Let's take Mary. Hãy chọn Mary. She must be upset at me. Cô ấy là chắc là đang bực bội với tôi. Because she looks unhappy when she's around me. Bởi vì cô ấy trông có vẻ không vui khi cô ấy ở cạnh tôi. Question to you. Câu hỏi dành cho bạn. Is this logic 100% correct? What do you think? Cái logic này phải là 100% đúng hay không? Bạn nghĩ gì? Please write in the chat. Bạn hãy viết cái câu trả lời của mình trong cái ô chat. Is it true that when your partner looks unhappy around you, must be they're upset at you?
Có đúng là khi mà người bạn đời của bạn trông không vui khi ở bên cạnh bạn á, thì có phải là anh ấy khó chịu không? Not necessary. Không nhất thiết là như vậy. Why? Tại sao? Well, in the example with Mary, Trong cái ví dụ mà về Mary á, maybe Mary had a boyfriend 10 years ago. có thể là cách đây 10 năm Mary có một người bạn trai And he really hurt her feelings. và anh ta đã thực sự làm tổn thương cảm xúc của cô ấy. And that guy was wearing the same Hawaiian short that you were wearing this week. Và cái anh chàng đó đã mặc cái áo sơ mi Hawaii mà bạn giống như cái mà bạn đang mặc tuần này. So maybe she's not upset at you. Có thể là cô ấy không có bực bội bạn. Maybe she's upset at your short. Có thể là cô ấy đang bực bội cái áo sơ mi của bạn. So this logic is not airtight, not 100% correct. Vì vậy mà cái logic này nó không có chặt chẽ, nó không có đúng 100%. And you have to think about it. Bạn phải nghĩ về điều này. So when you come into the room, Mary gets upset. Khi bạn bước vào trong phòng, cái Mary bực bội. You think she's upset because you did something wrong. Và bạn nghĩ rằng là cô ấy bực bội là bởi vì bạn đã làm điều gì đó sai. But actually it has nothing to do with that. Nhưng thật ra thì chẳng có liên quan gì ở đây cả. It's all the t-shirt you are wearing, Tất cả là chỉ do chiếc áo mà bạn đang mặc. which reminds her of her ex-boyfriend. Nó làm cô ấy nhớ đến bạn trai cũ của mình. It's nothing that you are doing wrong. Nó không phải là bạn đã làm điều gì đó sai. And even if you will try to improve your behavior, Ngay cả khi mà bạn cố gắng cải thiện cái hành vi của mình, she's still going to get upset if you have this shirt on. thì cô ấy vẫn tiếp tục bực bội mỗi khi mà bạn mặc chiếc áo này vào. So you're solving a wrong problem. Vì vậy mà bạn đang giải quyết vấn đề sai, giải quyết sai vấn đề. Wait a moment. Chờ đã, khoan đã. But we think like that all the time. Nhưng mà chúng ta nghĩ như thế này, luôn là nghĩ như vậy. After I read 6 times this part in the manual, it dawned on me. Và sau khi tôi đọc cái phần này trong tài liệu mà 6 lần á, tôi nhận ra điều đó. Oh my God. Ôi trời ơi. When I was thinking that my husband is upset at me Khi tôi nghĩ rằng là chồng của tôi đang bực bội, khó chịu với tôi á, because I did something wrong, bởi vì tôi đã làm điều gì đó sai. actually it was not a good logic. Thực ra nó không phải là một cái logic tốt. And every solution I ever tried was completely wrong. Và mỗi một cái giải pháp tôi cố gắng thử ấy, đều là hoàn toàn sai lầm. Đều sai. Not sometimes, always. Nó không phải là thỉnh thoảng mà là luôn luôn sai. I tried to talk to him. Tôi đã cố gắng nói chuyện với anh ấy. I tried to kiss him. Tôi đã thử hôn anh ấy. I tried to change my behavior. Tôi cũng đã thử là thay đổi cái hành vi của mình. And it was all wrong solutions. Và tất cả giải pháp này đều là sai. Every single solution was a Hawaiian shirt. Mỗi giải pháp duy nhất là cái chiếc áo sơ mi Hawaii. And we live our whole life like that. Hãy tin rằng cả cuộc đời của chúng ta là như thế. Always trying to solve a wrong problem with wrong solutions. Luôn luôn mình thử mình giải quyết những cái vấn đề sai, sử dụng giải pháp sai lầm. And really, most of our logic is mistaken all the time. Thực sự thì phần lớn cái logic của chúng ta là sai lầm, luôn sai lầm. And the reason your partner is upset at you is not that you are around. Cái lý do mà người bạn đời của bạn bực bội bạn thì nó không phải là vì bạn ở bên cạnh. The real reason he is upset is you were upset at somebody else 3 weeks ago. Lý do thực sự mà anh ấy bực bội với bạn là bởi vì bạn đã giận ai đó cách đây 3 tuần. It's your seed. Đó là hạt giống của bạn.
And the reason your car didn't start, lý do mà chiếc xe hơi của bạn không khởi động, the reason someone is angry at you, lý do mà ai đó giận bạn, tức giận bạn, the reason your country has problems. lý do mà đất nước của bạn có vấn đề. It's always you. Nó luôn luôn là do bạn. And all of your ideas of where the problems are coming from had been mistaken. Và tất cả các ý tưởng của bạn về cái nguồn gốc của vấn đề là hoàn toàn bị nhầm lẫn For your whole life. trong suốt cả cuộc đời. Every perception of a problem was wrong. Mỗi một cái nhận thức về vấn đề là sai lầm. And every solution was wrong. Và mọi cái giải pháp là sai lầm. Even if it looked like it worked, it was also wrong. Ngay cả là nó trông có vẻ có hiệu quả thì nó cũng là sai. And I think Geshe Michael created this life tool specifically for me. Tôi nghĩ là Geshe Michael tạo ra cái công cụ cuộc sống này là đặc biệt là dành cho tôi. So I can finally understand how to really solve the problems. Và cuối cùng thì tôi hiểu được là làm thế nào để thực sự giải quyết được vấn đề. And not just solve them, but turn them into masterpieces. Không chỉ là giải quyết được vấn đề mà còn biến nó thành kiệt tác. And we must learn logic for that. Và chúng ta phải học logic là vì việc này. Because things that help us are invisible. Bởi vì những thứ mà giúp ích cho chúng ta đều vô hình. Seeds and emptiness, right? Hạt giống và tính không, đúng không? And without clear thinking, we are like blind people. Và nếu mà không có cái suy luận rõ ràng, suy nghĩ rõ ràng thì nó giống như là những người mù. So read carefully in the manual the 3 confirmation steps. Vì vậy các bạn hãy đọc cẩn thận trong tài liệu 3 cái bước xác nhận. Which we can use to prove to ourselves that we are thinking logically. Mà chúng ta có thể sử dụng để chứng minh với mình là chúng ta đang suy nghĩ một cách logic, hợp lý. And talk to your local DCI teachers about it, debate it. Và hãy nói chuyện với giáo viên DCI của bạn về cái việc tranh luận. It's very important. Điều này rất quan trọng. And now let's see what the master of logic, Geshe Michael, would like to say about logic. Và bây giờ chúng ta hãy xem bậc thầy về logic, Geshe Michael, muốn nói gì về logic với chúng ta. Thank you guys. Thank you, Maria. Cảm ơn các bạn, cảm ơn Maria. Thank you, Victoria. Cảm ơn Victoria. Thank you, Stanley. Cảm ơn Stanley. I really enjoy listening to the other teachers. Tôi thật sự thích lắng nghe những cái giáo viên khác. I always learn something new. Tôi luôn luôn học được một điều gì đó mới. So really, this life tool is talking about clear thinking. Và rõ ràng là cái công cụ cuộc sống này là nói về cái suy nghĩ rõ ràng, tư duy rõ ràng. I think it's impossible to solve our problems if we cannot think clearly. Tôi nghĩ là cái việc mình giải quyết vấn đề của mình đó là nó không thể được nếu mà mình không có thể suy nghĩ một cách rõ ràng. And really, that clear thinking is logic. Và thực sự là cái suy nghĩ rõ ràng đó là logic. I had a little bit of logic training in university. Tôi cũng được huấn luyện về logic ở trường đại học. It was unbelievably boring and useless to me. Và thật sự môn là nó chán, không thể nào tin được, và nó vô dụng đối với tôi. I even start to dislike the word logic. Và thậm chí là tôi đã bắt đầu là không thích về cái từ logic. Then when I started the Geshe course, Và rồi khi mà tôi bắt đầu học cái khóa học Geshe, it takes 25 years. nó mất 25 năm. There are 5 great subjects. Và nó có 5 cái chủ đề tuyệt vời. And most of them are very sexy, like middle way. Và phần lớn chúng nó rất là sexy, môn giống như là con đường trung đạo. We study emptiness for like 4 years. Chúng tôi học về tính không là 4 năm. And it was very exciting. Và nó rất là thú vị, rất là hào hứng. Then every year in the winter time, Và mỗi năm vào mùa đông we have to stop all the course.
chúng tôi phải dừng các khóa học lại. And we have to study logic for 3 months. 25 years, 3 months every year. Và chúng tôi phải học về logic trong 3 tháng. Trong vòng 25 năm, mỗi năm là học 3 tháng. And the whole Geshe course is in a foreign language. It's in Tibetan language. Và toàn bộ cái khóa học Geshe này là bằng ngoại ngữ ngôn tiếng Tây Tạng. And we have to debate for about 2 or 3 hours every day. Và mỗi ngày chúng tôi phải tranh luận với nhau trong khoảng từ 2 đến 3 giờ đồng hồ. And so the first day I went to debate logic with my other students. Và cái ngày đầu tiên tôi đi đến cái buổi tranh luận về logic với những học viên khác. I didn't know one thing they are talking about, not one thing. Tôi không có hiểu, không biết bất kỳ một cái điều gì mà họ đang nói, một điều cũng không hiểu nữa. Then I was lucky. I have a great teacher. Và tôi biết, tôi may mắn là tôi có được một người thầy rất là vĩ đại. And when I have personal problem, I can always go to him, Và khi tôi có vấn đề cá nhân đó là tôi có thể đi đến gặp thầy. So we sat down together to have salt and butter tea together. Và chúng tôi đã ngồi cùng với nhau và chúng tôi cùng ăn uống trà mà. And I said, Master, I hate this logic and I don't understand one word. Và tôi nói thầy con thì ghét cái logic này, con không có hiểu được một từ nào cả. It seems totally useless to me and I don't want to learn it, Nó dường như là vô dụng, hoàn toàn vô dụng đối với con mà con thật sự không muốn học nó. Thầy biết đấy. Then he said, explain to me why you don't want to study logic. Rồi thầy nói là bây giờ con hãy giải thích cho thầy tại sao mà con không muốn học về cái logic này. I said, I don't know the words. Con thì con không biết một cái từ vựng nào cả. I don't see any way I can use it. Và con cũng không thấy là mình có thể sử dụng nó trong bất kỳ một cách And there nào. are so many sexy subjects like emptiness and seeds, Trong khi lại có rất là nhiều cái chủ đề sexy như là tính không hay là hạt giống nè. Then he laughed at me. He said, "Sa, sa." Và rồi thầy cười tôi và thầy nói là sa, sa. Good translation. Dịch tốt lắm. Sa means I got you. I got you. Sa có nghĩa là thầy chụp được con rồi, thầy chụp được con rồi. I said, what do you mean, sa, sa, I got you? What do you mean? Ý thầy là gì khi mà thầy nói sa, sa, thầy chụp được con là sao? Sa, you just use logic to explain why you don't like logic. Con vừa mới sử dụng cái logic để mà giải thích cái việc mà tại sao con phải không thích logic. Anytime you say because, you are using logic. Mỗi lần mà con nói cái chữ là bởi vì là con đang sử dụng logic đó. I said I don't like logic because I don't understand the words and I think it's useless, Tôi đã nói rằng là tôi không thích logic là bởi vì tôi không có hiểu từ nào cả và tôi thấy nó là vô dụng đối với tôi. You use because you are using logic right now. Khi mà con sử dụng cái từ bởi vì là con đang sử dụng logic ngay lúc nãy á. Then my teacher is a great Geshe. Và thầy của tôi là một cái vị Geshe rất là tuyệt vời. It's impossible to win an argument with him. Rất là khó mà thắng trong những buổi tranh luận với thầy. He can prove the sky is green and not blue, he can. Thầy có thể chứng minh đó là cái bầu trời này màu xanh lá cây mà không phải là màu xanh dương. So think about it. These important things in DCI training. Và hãy nghĩ về điều này, những cái điều quan trọng này là trong những cái khóa học đào tạo DCI. There are things we cannot see with our eyes. Có rất là nhiều thứ chúng ta không thể nhìn bằng mắt của mình. Like Victoria said, like Maria said. Giống như là Victoria đã nói và Maria đã nói. If you learn to solve your problems, your life is 100% happy all day. Thì nếu bạn học có cách mà sự giải quyết vấn đề của mình đó, thì cuộc đời của bạn nó là 100% hạnh phúc cả ngày. But you have to learn to see things which you cannot see. Nhưng bạn phải học để nhìn thấy những thứ mà bạn không thể nhìn thấy. Sometimes they call logic is your third eye. Đôi khi mọi người gọi logic là con mắt thứ ba của bạn. Hey Maria, I love this idea third eye. Maria, tôi thích cái ý tưởng về con mắt thứ ba. Bạn biết đấy. I'm always thinking I could make special sunglasses for people with three eyes, Tôi luôn luôn nghĩ rằng là tôi có thể tạo ra chiếc kính râm đặc biệt dành cho những người có ba mắt. Third eye doesn't mean some, hippie thing like New Age thing. It doesn't mean that. Con mắt thứ ba
không có nghĩa là những cái gì đó hippie hay là trực giác, nó không có nghĩa đó. Third eye means think clearly, think clearly. Mắt thứ ba có nghĩa là suy nghĩ rõ ràng. Three ways of thinking clearly. Có 3 cách để suy nghĩ rõ ràng. Maria and Victoria, they talked about logic, use logic. Maria và Victoria họ đã nói về logic, sử dụng logic. A second way of thinking clearly Và một cái cách thứ hai để suy nghĩ rõ ràng is to understand that words mean different things to different people, especially when you're having an argument with your. mình phải hiểu được cái từ là từ vựng á, nó mang cái ý nghĩa những cái thứ khác nhau đối với những người khác nhau, đặc biệt là khi bạn có tranh luận với chồng hoặc vợ bạn hoặc là vợ của mình. Like recently, my wife said to me, giống như là gần đây vợ tôi nói với tôi, we need more connection. chúng ta cần cái sự kết nối nhiều hơn. Then I'm like, but we have connection. We got married. We live in the same house. We have connection. Và tôi cũng hơi ngạc nhiên bởi vì chúng tôi đã kết nối với nhau, chúng tôi đã kết hôn, chúng tôi sống chung một nhà, chúng tôi đã có She cái sự said, kết no, nối rồi. I mean connection. Cô ấy mới nói rằng không phải, ý em là Then sự really, kết I nối. don't know what she's talking about. We are connected. I feel connected. Thì thật sự tôi không hiểu cô ấy đang nói về gì. Chúng tôi đã kết nối, tôi cảm thấy có sự kết nối. Then we talk about this word together for, I don't know, 1 hour, you know. Và rồi chúng tôi đã nói với nhau về cái từ này và khoảng trong 1 tiếng đồng hồ. Then I learned for my wife, connection means I am closely trying to feel what her feelings are. Và rồi tôi đã học được một điều từ vợ tôi. Cái chữ kết nối nó có ý nghĩa là tôi sẽ cố gắng cảm nhận được cái cảm xúc của vợ tôi là gì. So a lot of the problems we have in our life, and especially relationships, Và phần lớn các vấn đề mà chúng ta có trong cuộc đời của mình, đặc biệt là về mối quan hệ, we are using the same word in different ways, and that's why we have misunderstanding. và chúng ta sử dụng những cái từ giống nhau nhưng mà theo cách khác nhau, và đó là lý do tại sao chúng ta bị So hiểu be lầm. careful with your words. Thành ra là chúng ta hãy cẩn thận với từ vựng của mình. Use your logic to understand that maybe the other person is using the word differently. Chúng ta hãy sử dụng cái logic của mình để hiểu là có thể là cái người kia đang sử dụng cái từ theo một cách khác biệt. Okay, I'd like to tell you about some of the programs these 3 teachers are teaching. Tôi muốn chia sẻ với các bạn một số cái chương trình mà 3 cái người giáo viên này đang giảng dạy. All 3 of our teachers today are teaching really great, interesting programs for lots of people in different languages. Thì 3 cái người giáo viên này hôm nay đang dạy những cái chương trình nó rất là thú vị, rất là tuyệt vời bằng những cái ngôn ngữ khác nhau. So Stanley and his partner Allison, Stanley và cái người bạn đời là Allison. they have a great program called China Soft Power, Classic Soft Power. Họ có một cái chương trình rất là tuyệt vời được gọi là quyền năng mềm Trung Hoa. And here's a QR code for their program. Và đây là cái chương trình mà cho cái khóa học của họ. This program is offered mostly in Chinese language. Và cái chương trình này được giảng dạy bằng tiếng Hoa. It's an amazing chance for business people to go deeper into these ideas. Đây là một cái cơ hội rất là tuyệt vời cho những người kinh doanh mà muốn đi sâu vào những cái ý tưởng này. And some of the biggest business people in China are attending their programs. Và những cái người mà kinh doanh mà lớn nhất ở Trung Hoa đã tham dự chương trình của họ, đang tham dự. Victoria and her husband are also giving a program soon. Và Victoria và chồng của cô ấy cũng đang chuẩn bị có cái chương trình Transformacja myślenia dla szczęśliwej жизни. And here's a QR code for that. Đây là cái mã QR cho cái khóa học của họ. And I think I'm going to be giving some talks there also. Và tôi nghĩ là tôi cũng sẽ có một cái buổi nói chuyện ở And đó I look nữa. forward to doing that program together with you, Victoria. Và tôi đang chờ đợi để làm cái chương trình cùng với bạn Victoria. Maria and her husband Peter are also giving a lot of programs. Và Maria và chồng của cô ấy là Peter cũng đang cung cấp rất là nhiều chương trình.
Here's their QR code for the Gold Club. Đây là mã QR cho câu lạc bộ vàng, hoặc là Gold Club. It's a wonderful program. Đây là một chương trình rất là tuyệt vời. It's not just that they are teaching the very deep ideas, they teach them very well. Ở đây nó không phải là họ đang giảng dạy những cái ý tưởng rất là sâu sắc, mà là họ dạy nó rất là hay. But when you join the Gold Club, it's not just that you are learning deep ideas, it's that you are joining a larger community. Mà ở đây khi bạn tham gia cái Gold Club á, thì nó không chỉ là bạn học những ý tưởng sâu sắc, mà bạn đang tham gia vào một cộng đồng rất là lớn. There's a lot of discussion, there's a lot of helping each other. Có rất là nhiều cái cuộc thảo luận, có rất là nhiều cái sự giúp đỡ lẫn nhau. And there's a wonderful project that they are working on together. Và có một cái dự án rất là tuyệt vời mà họ đang làm việc. For a number of years, they've really been helping us to find the ancient books and save the ancient books. Là trong nhiều năm ở môn họ đã giúp đỡ chúng tôi để tìm kiếm những cuốn sách cổ và cứu những cuốn sách cổ. I think this Asian Legacy Library, which DCI depends on, is not possible without the hard work of the Gold Club. So I'd like to thank them. Và tôi nghĩ rằng là cái thư viện di sản châu Á môn mà DCI đang dựa vào những cái chương trình này, thì sẽ không, nếu mà không có sự giúp đỡ của câu lạc bộ. Okay, so try to use logic when you're solving problems. Vì vậy hãy sử dụng logic khi mà bạn giải quyết vấn đề của mình. When the emotions come up, khi mà cảm xúc bắt đầu nó trào lên á, we forget our logic, or our logic becomes mistaken logic. thì chúng ta quên mất cái logic của chúng ta, hoặc là cái logic của chúng ta nó trở thành một cái logic sai lầm. If you cannot be logical, you cannot see invisible things. Khi mà bạn không thể nào mà logic được á, thì là bạn sẽ không thể thấy được những cái điều mà gọi là vô hình. And the tools that help us solve problems. Và những cái công cụ mà giúp chúng ta giải quyết vấn đề. Seeds and emptiness. Là hạt giống và tính không. You can only see them with your third eye. Bạn chỉ có thể nhìn thấy chúng bằng cái con mắt thứ ba. Maria Victoria Stanley, I think the third eye only opens when you close the other two. Maria Victoria và Stanley, tôi nghĩ là con mắt thứ ba này nó chỉ mở khi mà bạn nhắm hai con mắt kia lại. So learn to think clearly and trust your clear thinking. Vì vậy mà hãy học cái cách mà suy nghĩ rõ ràng và tin vào cái sự suy nghĩ rõ ràng của bạn, tư duy rõ ràng của bạn. Okay, see you soon for the next life tool. Và hẹn gặp lại các bạn trong công cụ cuộc sống tiếp theo. Thank you, 3 teachers, and thank you all your translators all over the world. Thank you. Cảm ơn 3 giáo viên và cảm ơn tất cả các phiên dịch trên thế giới, khắp nơi trên thế giới.